Chân trắng thật đấy. Đau mất mạng ta rồi. Cô nương chớ giận. Tiểu sinh là vị đến tham gia thi hội hôm nay. Người ở tiền viện đông quá, đành phải trèo tường vào thôi. Tuyệt đối không phải là kẻ trộm đâu. Xin hỏi cô nương có giấy bút không? Đa tạ. Chữ của ta thế này, tham gia thi hội sợ là bị đuổi ra mất. Này, cô nương, có thể nhờ cô nương viết giúp ta vài chữ không? Cô nương yên tâm, ta không để cô nương viết không đâu, ta sẽ trả tiền. Mong cô nương đừng chê ít. Viết cái gì? Cô nương biết nói chuyện hả? Sao nào? Người tưởng ta là người câm sao? Không. Cô nương, ngươi ở đây có biết đề bài thi hội hôm nay là gì không? Tương tư. Cô nương này có chút lạnh lùng nhỉ? Vậy ta sẽ làm một bài Trường Tương Tư. Trường Tương Tư. Tại Lạc Dương, Lạc Vĩ thu đề kim tỉnh lan, vi xương thê thê điệm sắc hàn. Cô nương không biết viết chữ hả? Tiếp tục đi. Cô đang bất minh tứ dục tuyệt, quyển duy vọng nguyệt không trường thán. Mỹ nhân như hoa cách vân đoan. Cách vân đoan. Cách. Thượng hữu thanh minh chi cao thiên, hạ hữu lục thủy chi ba lan. Thiên trường địa viễn hồn phi khổ, mộng hồn bất đáo quan san nan. Trường Tương Tư. Tội tâm can. Chỉ dựa vào bài thơ nổi tiếng này, chắc chắn sẽ kiếm được tiền. Giữa chốn đông người mà ăn uống thô lỗ, chẳng có chút phong thái của võ nhân đệ nhất thiên hạ gì cả. Ta là người múa kiếm, chứ không phải ca múa để mua vui cho người khác. Lấy mạng được người là được, cần phong thái làm gì?
Hai vị đại nho kia tuyển chọn thế nào rồi? Vân Dương dù sao cũng chỉ là một huyện nhỏ, làm gì có tài tử nào. Hai vị giám khảo vừa rồi xem xong cứ lắc đầu liên tục. Ta biết người không coi trọng những công tử bột ở kinh thành, muốn trước khi hoàng thượng ban hôn chọn một tài tử để gửi gắm cả đời. Nhưng chưa nói đến việc hoàng thượng có đồng ý hay không. Nhưng theo ta thấy, Vân Dương này e là chẳng có tài tử nào lọt được vào mắt xanh của người đâu. Hồng Thương, hôm nay ta tình cờ gặp được một vị tài tử. Chỉ một bài thơ tùy hứng của huynh ấy cũng đủ để lưu danh thiên cổ. Thơ từ đâu mà dễ dàng nổi danh đến thế? Hồng Thương, với tài nghệ thi ca của ta, ngươi nghĩ xem, ta có tùy tiện tâng bốc người khác không? Để ta xem thử. Thơ hay. Với trình độ này, đám tài tử danh tiếng lẫy lừng ở kinh đô cũng chưa chắc viết nổi. Thê lương, dai dứt, thực sự khiến người nghe đứt từng khúc ruột. Chẳng lẽ hắn từng gặp người mới viết được những phần thơ xuất sắc thế này? Huynh ấy không vào Thúy Vân Uyển, chỉ đứng ở cửa bán thơ thôi. Cái gì? Bán thơ lấy tiền? Sao kẻ này lại thô tục đến thế? Thơ từ là để bán sao? Lại còn bán với cái giá rẻ mặt này. Hắn tên là gì? Ta không hỏi tên huynh ấy. Nhưng mà huyện Vân Dương chỉ lớn chừng này, muốn tra lai lịch huynh ấy quá dễ dàng. Người hãy mang hai bài thơ này đưa cho hai vị đại nho xem qua. Đi mau đi. Hay là cứ tìm người điều tra lai lịch huynh ấy đi. Lý công tử tự tin như vậy, chắc hẳn ngôi vị quán quân hôm nay không thoát khỏi tay huynh rồi. Viên huynh quá khen rồi. Kể từ lần chúng ta so tài ở kinh đô 2 năm trước, đã lâu rồi không giao đấu, chắc hẳn trình độ của viên huynh đã tiến thêm một bậc. Hãy xem hôm nay hai vị đại nho quyết định ra sao. Ân công tử không cần nổi giận. Thơ từ vốn dĩ là so về ý cảnh, đâu phải so về xuất thân sư môn. Dưới sự chứng kiến của bao người, hai vị đại nho chắc chắn sẽ không thiên vị ai đâu. Đúng vậy, tài năng của Ân công tử, người ở huyện Vân Dương ai mà không biết, chưa chắc đã thua kém công tử kinh đô. Tuyệt diệu. Đây là do ai viết? Mau gọi người đó tới đây. Điện hạ nói người này không tới. Không tới? Thế nào là không tới? Đáng tiếc thay, bậc đại tài như vậy mà chúng ta lại không có duyên gặp mặt. Trung lão, Cố lão, hai người sao vậy? Chẳng lẽ có ai đó đã làm ra tác phẩm để đời có thể đưa vào thi tập triều ninh mới khiến hai người kích động đến thế? Nếu là hai vị công tử kia, chắc hẳn hai vị lão nhân đã đọc thẳng tên rồi. Có thể thất thố đến mức này, hẳn là người không quen biết. Ân công tử, không lẽ là huynh? Huyện Vân Dương ngọa hổ tàng long, chẳng lẽ thực sự có người này? Tại hạ chỉ là may mắn thôi. Không kiêu không nản, tài năng xuất chúng. Tự Yến, đây mới là phu quân lý tưởng của ta, tuyệt đối không phải loại phế vật như Giang Hàn. Hai vị đại nho, tại hạ bất tài, chỉ tùy hứng làm một bài thơ thôi. Không ngờ lại khiến hai vị kích động đến vậy. Ngươi thực sự chỉ viết một bài sao? Chỉ một bài thôi? Vậy thì không phải do ngươi làm rồi. Mạnh cô nương, mau đưa ta đi gặp điện. Gặp tiểu thư, lão phu nhất định phải hỏi cho rõ là ai có tài năng lớn đến thế. Mọi người cứ về trước đi. Vài ngày sau
chúng tôi sẽ công bố kết quả. 300 lượng. Bán được 3 bài thơ. Cô nương này đúng là đại gia. Lần này ta có vốn rồi. Phụ thân, người còn mặt mũi mà về đây sao? Nghe nói người đã hủy hôn với Cố Tích Nhu. Đã hủy? Đồ khốn! Ngươi học văn không thành, học võ không xong, kinh doanh thua lỗ, học y nhiều năm vẫn chẳng làm nên trò trống gì. Giờ đây cái con bé họ Cố kia cũng đến hủy hôn. Cái thể diện của Giang Trấn Thanh ta đều bị ngươi làm cho mất sạch rồi. Phụ thân, học văn không thành, học võ không xong. Có lẽ con thực sự không có tố chất này, nhưng nói về kinh doanh, trên đời này làm gì có việc buôn bán nào chỉ có lãi mà không có lỗ chứ. Nghịch tử này ngày thường thấy ta đều khúm núm, sao hôm nay lại bình thản đến thế? Chuyện hủy hôn này, Cố Tích Nhu đã chê bai con, vậy thì trả hôn thư cho cô ta. Dù sao cưới về cũng chỉ nhìn nhau mà chán ghét. Đàn ông lo gì không có vợ chứ. Giờ ngươi đã trở thành trò cười của huyện Vân Dương, mà ngươi còn dám nói năng ngông cuồng. Thả khinh người già dâu bạc, chớ khinh thiếu niên nghèo, cuối cùng sẽ có ngày mặc áo rồng phượng, không tin cả đời mặc quần rách. Phụ thân, sao người lại chắc chắn rằng con nhất định sẽ nghèo hèn cả đời đến thế? Cứ mặc kệ những kẻ thế nhân kia, cười nhạo đi. Lão phu vốn dĩ còn tưởng rằng nếu ngươi đã biết hối cải thì sẽ đưa ngươi trở về. Nào ngờ ngươi lại ngu muội đến mức này. Thôi được, ngươi cứ ở lại trong căn nhà rách nát này mà tự mình phản tỉnh đi. Phụ thân, con còn một việc muốn cầu xin. Định cầu xin Cố Tích Nhu sao? Sai. Phụ thân, con phát hiện các nữ tử xung quanh dạo gần đây đều rất ưa chuộng sáp thơm của Miên Hương Phường. Con định làm nghề buôn hương liệu. Người là người đứng đầu của thư viện Ám Hương, có thể giúp con quảng bá một chút không? Nếu ngươi có thể bán được 1 lượng bạc, từ nay về sau ngươi chính là cha ta. Việc này thì không cần đâu, con vẫn chưa muốn đảo lộn trật tự trời đất. Thôi bỏ đi, ta vẫn nên đi tìm nguyên liệu trưng cất vậy. Tiên sinh, Trấn Thanh, đã nhiều năm không gặp, giờ đây người đã trở thành người đứng đầu của thư viện Ám Hương rồi. Thật hổ thẹn, học trò đi thi khoa cử nhiều năm nhưng vẫn luôn vô vọng với chức tiến sĩ, cũng chỉ có thể là một phu tử cho thư viện huyện Vân Dương mà thôi. Lão phu đã xem qua bài viết của ngươi với học vấn của ngươi, đúng là tài năng tiến sĩ. Sở dĩ thi trượt, đó là do thời thế vận mạnh mà thôi. Lão phu khi đến huyện Vân Dương nghe được tuyệt tác này vô cùng vui mừng. Lão phu khẳng định thi tập Triều Ninh năm nay bài thơ này chắc chắn sẽ được chọn nằm trong top 3, thậm chí có thể lưu truyền hậu thế. Ngồi đi. Tuyệt tác thế này là do vị tài tử nào sáng tác vậy? Tại thi hội thư viện Ám Hương cũng có không ít sĩ tử tham gia. Nếu là người của thư viện, biết đâu ta cũng có thể được thơm lây. Vẫn chưa biết danh tính, chỉ biết đó là một thanh niên. Cũng không biết thiên kiều thế này là con trai nhà ai. Giang Trấn Thanh ta nếu có được người con như vậy
thì cũng không tức đến mức này. Sao lại nói vậy? Tiên sinh không biết đó thôi. Giang mỗ dưới gối có 2 người con trai. Trưởng tử Giang Phong không thích văn chương, chỉ mê võ nghệ, nhưng cũng luyện được một thân võ nghệ, tương lai chưa chắc đã không thể báo quốc. Còn thứ tử Giang Hàn lại là một nghịch tử, vô cùng nghịch ngợm. Đi học võ, một mũi tên đã bắn bị thương võ sư. Đi kinh doanh, chỉ mới 3 năm đã thua lỗ sạch sành xanh. Nay lại bị nhà họ Cố từ hôn, trở thành trò cười của huyện Vân Dương. Thể diện của ta đều bị tên nghịch tử này làm cho mất hết rồi. Trên đời này lại còn có kẻ ngu ngốc đến thế sao? Thất lễ rồi. Vốn dĩ hôm nay gặp Đại Nho là muốn thỉnh giáo Trung Ly Đại Nho về một vài vấn đề trong bài viết. Nào ngờ lại để Đại Nho nghe ta than vãn. Thật sự là làm hỏng tâm trạng của Đại Nho rồi. Không sao, lão phu cũng có thể hiểu được tâm trạng của ông. Con cái nghịch ngợm trong nhà, tự nhiên khó tránh khỏi thất vọng. Tiên sinh, Kiều công chúa đến rồi. Chẳng lẽ người tổ chức thi hội tại Thúy Vân Uyển chính là Kiều công chúa? Tiên sinh, Trấn Thanh xin cáo từ trước. Được. Tiểu thư, Đại Nho, ta đã tra ra người đó là ai rồi. Rốt cuộc là ai? Hắn tên là Giang Hàn, là thứ tử của người đứng đầu thư viện Ám Hưng. Người chắc chứ? Thật sự là người này sao? Vừa nãy Giang Trấn Thanh còn nói thứ tử của ông ta ngu ngốc. Kết quả người làm ra bài thơ này cũng chính là người này. Sao có thể như vậy được? Tin tức sẽ không sai đâu. Thơ này liệu có phải là hắn đạo văn không? Cũng có thể. Liệu có khả năng nào là hắn gần đây bị từ hôn, chịu đả kích lớn, nên mới có cảm xúc mà viết ra bài trường tương tư khắc cốt ghi tâm như vậy không? Cũng có thể lắm. Hay là điện hạ cho gọi người này đến, lão phu sẽ đích thân ra để kiểm tra. Được. Hai vị cô nương không phải đến để trả hàng đấy chứ? Ta ở đây không chấp nhận chính sách hoàn tiền trong 7 ngày đâu nhé. Yên tâm, bọn ta không phải đến trả hàng. Nói sớm đi chứ, ta tiêu mất 1/2 tiền rồi. Làm ta lo nãy giờ. Vậy hai vị là đến để mua thơ sao? Giang mỗ dạo này tạm thời không bán thơ nữa. Người đang loay hoay làm cái gì thế? Giang mỗ dạo này muốn kinh doanh nước hoa, chính là thứ mà các ngươi gọi là sáp thơm đấy. Đợi Giang mỗ làm xong sẽ mang đến tận cửa cho hai vị cô nương. Sáp thơm? Ngươi là một thư sinh mà lại đi làm thứ đồ dùng cho nữ nhân này sao? Hơn nữa, sáp thơm ngươi làm ra chẳng lẽ sánh được với Miên Hương Phường sao? Rượu ngon không sợ ngõ sâu. Đợi ta làm xong thì các ngươi sẽ biết. Được, bọn ta ở tại Thúy Vân Uyển trong tòa viện phía tây. Khi nào ngươi đến thì báo cho tỷ nữ là sẽ tìm được bọn ta thôi. Ở Thúy Vân Uyển lại còn có cả tỷ nữ. Thân phận cô nương này quả nhiên không tầm thường. Được, đợi Giang mỗ chế tạo xong sẽ mang nước hoa đến tận nơi. Xin hỏi cô nương quý danh là gì? Ta họ Tần. Tần cô nương. Hàn xá không có trà, Giang mỗ còn phải dọn dẹp sân viện, hôm nay không tiếp đón chu đáo được. Hẹn ngày khác mua được trà ngon sẽ cùng nhanh hai vị cô nương ghé thăm. Cáo từ. Viện của Giang Hàn.
cuối cùng cũng thành công rồi. Thân thể này của ta yếu đuối quá, mới làm việc có mấy ngày đã kiệt sức rồi. Hôm nào phải rèn luyện cơ thể thật tốt mới được. Tiếp theo chính là bán nó cho cô nàng tiểu phú bà kia để mở rộng thị trường. Ngươi chính là con trai của Giang lão gia, tên là Giang Hàn sao? Lão tiên sinh là ai? Lão phu là Trung Ly. Cách đây không lâu vừa mới uống trà cùng cha ngươi. Hóa ra là Trung lão tiên sinh. Gia phụ thường ngày nhắc đến ngài, đối với đức hạnh của ngài thật sự là vô cùng ngưỡng mộ. Từ phản ứng của tên nhóc này mà xem, chắc là không nhận ra lão phu. Có thể nói ra những lời này đủ để thấy có một trái tim tinh tế. Hiền Điệt, nếu có thời gian rảnh, hãy ngồi lại trò chuyện với lão phu vài câu. Tất nhiên, tiểu tử nguyện lắng nghe những lời dạy bảo của lão tiên sinh. Hiền Điệt, đến Thúy Vân Uyển phải chăng để đợi công bố kết quả thi hội? Nhưng hình như ngươi đi nhầm đường rồi. Ngươi nên đi về phía đông. Lão tiên sinh, chuyện này thì không phải. Ta đến đây là để đưa sáp thơm cho một vị cô nương. Sáp thơm? Hiền Điệt vì sao lại muốn kinh doanh mà không đi tham gia khoa cử? Nếu đỗ đạt công danh, chẳng phải tốt hơn làm kinh doanh sao? Nếu ta có thể đỗ đạt, còn cần lão nhân gia ngài nhắc nhở sao? Vấn đề là ta không đỗ nổi. Nào đâu chịu khom lưng cúi đầu trước quyền quý, khiến ta chẳng thể vui vẻ nổi. Ta vốn là kẻ áo vải, hà tất phải vì năm đấu gạo mà khom lưng? Thằng nhóc này, ta nguyện tham gia khoa cử chính là để khom lưng cúi đầu trước quyền quý đó. Giang huynh, nếu có thể tham gia khoa cử, chắc chắn sẽ đỗ đạt cử nhân. Viên mẫu chợt nhớ đến một đề bài kỳ thi mùa thu năm nay đã làm khó biết bao sĩ tử, rất muốn thỉnh giáo Giang huynh. Đề gì? Một bài ngũ ngôn tuyệt cú, lấy kiếm làm đề. Giang huynh tài hoa xuất chúng, chắc chẳng cần đến một tuần trà là đã có thể làm xong nhỉ? Ta còn tưởng là chuyện gì. Chuyện này có gì khó, cần gì một tuần trà, ta tùy hứng ngâm ra là được. Hiền Điệt chi bằng, hãy suy nghĩ kỹ xem. Văn chương là do trời định, ngẫu hứng mà thành, sao có thể tùy tiện được? Tiểu thư, Trung lão, các người đang làm gì vậy? Tiểu thư, Giang huynh nói, huynh ấy không phải không muốn làm quan, mà là không muốn vì năm đấu gạo mà khom lưng cúi đầu trước quyền quý. Ta lấy đề thi mùa thu năm ngoái để thỉnh giáo. Tiểu thư, Mạnh cô nương, hãy nghe Giang huynh trổ tài. Đề là gì? Kiếm. Giang huynh đã nghĩ ra chưa? Có rồi. Thập niên mà nhất kiếm. Câu đầu này thật thông tục, trực diện. Thập niên mà nhất kiếm, xưng nhận vị tằng thí, kim nhật bả tự quân, thủy vi bất bình sự. Thơ hay, chỉ vỏn vẹn 20 chữ đã khắc họa được hình ảnh kiếm khách mài kiếm 10 năm, chỉ đợi một ngày tuốt kiếm, quét sạch mọi chuyện bất bình trong thiên hạ. Nghe xong khiến người ta trút được nỗi lòng, thật sảng khoái vô cùng. Sao ta lại cảm thấy huynh ấy không chỉ đang nói về kiếm, mà còn đang nói về chính mình? Tiên sinh, quá khen rồi. Tiểu tử chỉ có chút tài này, tình cờ dùng hết cả rồi. Phải rồi, Tần tiểu thư, hôm trước sáp thơm hứa tặng cô đã làm xong rồi. Tổng cộng 3 bình. Lão tiên sinh và 2 vị cô nương
mỗi người một bình. Lão phu cũng được thơm lây rồi. Thơm quá, còn nồng nàn hơn cả thiên hương của Miên Hương Phường. Nhưng chẳng phải ngươi nói là sáp thơm sao? Sao lại là nước? Đây là nước hoa, cũng có thể dùng như sáp thơm. Cái này thật sự là do huynh làm sao? Chỉ là may mắn thôi. Hiền Điệt, vì món nước hoa ngươi tặng lão phu, lão phu phải viết cho ngươi một đôi câu đối. Giang huynh, huynh thật có phúc khí. Trung lão vốn được mệnh danh là song tuyệt về thơ và thư pháp. Ở kinh đô, một chữ đáng giá ngàn vàng đấy. Thật sao? Vậy tiểu tử mạo muội, không biết có thể xin Trung lão tiên sinh đóng một con dấu lên câu đối không? Thằng nhóc này. Thôi được, hôm nay lão phu tâm trạng tốt, sẽ chiều theo ý ngươi. Đợi khi tiệm nước hoa của tiểu tử khai trương, còn phải mượn danh tiếng của Trung lão tiên sinh một chút. Không vấn đề gì, đến lúc đó ta cũng sẽ tới góp vui. Tiểu tử nhất định sẽ quét dọn giường chiếu để đón tiếp. Muội đang làm gì thế? Nhị ca, huynh về rồi. Mẫu thân bảo ta mang chút đồ ăn đến cho huynh. Đa tạ muội muội. Nhị ca, huynh đang làm cái gì thế này? Kỳ quái quá đi. Này, muội đừng động vào. Đây là thứ giúp ca ca phát tài đấy. Nhị ca, chỉ với huynh mà muốn kiếm tiền sao? Hay là huynh vẫn nên nhận lỗi với cha đi. Muội giúp ca ca một việc. Tìm vài người đem tin ta sắp kinh doanh nước hoa tung ra ngoài đi. Nếu ta giúp huynh, cha mà biết được chắc chắn sẽ đánh mất mạng ta mất. Sớm muộn gì ông ấy cũng phải gọi ta là cha thôi. Không phải. Lại đây muội, ca dạy muội cách làm. Thế này, như này, rồi thế này. Thúy Vân Huyền. Nét chữ này thật mạnh mẽ, nhìn qua là biết của bậc danh gia. Chẳng lẽ thật sự là Trung lão viết? Đúng vậy, làm sao có thể? Chắc chắn là Giang Hàn tìm ở đâu đó về để bắt chước thôi. Chư vị, đừng để bị lừa. Trung lão là nhân vật thế nào chứ? Sao có thể viết câu đối đóng dấu cho loại người như Giang Hàn được? Nói cũng có lý. Giang Hàn, nói cũng đúng. Người thật to gan, lại dám mượn danh tiếng của Trung Ly đại nho để bán nước hoa. Thủ đoạn thật là hạ đẳng. Nếu ngươi có gan thì cút ra đây, nói chuyện cho rõ ràng với chúng ta. Nói rõ ràng. Ra đây, nói rõ ràng. Hôm nay cửa tiệm khai trương, đa tạ các vị đã đến ủng hộ. Ủng hộ cái gì chứ? Bọn ta đến để phá đám đây. Cả cái Vân Dương này, ai mà không biết người văn không thông, võ không thạo. Dựa vào đâu mà ngươi viết được tác phẩm trường tương tư kia? Chắc chắn là cha hắn viết thay, chỉ vì muốn kiếm danh tiếng, để đạt được mục đích bán nước hoa. Giang Hàn, tuy trước đây ngươi không làm nên trò trống gì, nhưng hành sự vẫn còn thẳng thắn. Không ngờ rằng ngươi lại dám mạo danh Trung lão, thật là quá đáng lắm rồi. Giang Hàn, lần này ngươi chơi lớn rồi. Đến cả cha ngươi cũng không thể giúp ngươi thu dọn tàn cuộc đâu. Cha ngươi dù sao cũng là người đứng đầu của thư viện Ám Hương, học vấn uyên thâm. Huynh trưởng của ngươi lại càng là người nổi tiếng ở Vân Dương, võ nghệ cao cường. Không ngờ trên người họ có khí chất văn võ như vậy, ngươi chẳng học được nửa phần, chỉ giỏi bày mưu tính kế. Giờ đây đã bị vạch trần, ngươi còn cười nổi sao? Ta đương nhiên là đang cười sự ngu muội của các ngươi.
Lẽ nào ngươi không thấy sao? Thành kiến trong lòng ngươi chính là một ngọn núi lớn. Các ngươi ngày thường tự cho mình là tài hoa xuất chúng, thế mà giờ đây lại không nhìn nổi người khác giỏi hơn mình. Thật là đáng buồn, lại còn đáng than. Vậy mà còn dám lớn tiếng. Giang Hàn, hôm nay nếu ngươi không đốt cái tiệm rách này, rồi quỳ trước cửa Thúy Vân Uyển tạ lỗi với Trung lão, từ nay về sau huyện Vân Dương sẽ không còn chỗ cho ngươi. Ân công tử nói không sai, đốt tiệm tạ lỗi. Nếu ta không làm thì sao? Vậy thì ta sẽ giúp ngươi đốt tiệm tạ lỗi. Cỗ xe ngựa thật hoa lệ, chẳng lẽ là Giang lão gia đích thân tới? Ta không tin hắn có thể mời được chỗ dựa nào. Sao Trung đại nho lại đích thân tới đây? Chẳng lẽ là tới hỏi tội Giang Hàn? Trung lão, Giang Hàn to gan bằng trời, dám mạo danh ngài để trục lợi. Việc này không liên quan đến các sĩ tử khác, mong Trung lão minh xét. Mạo danh ta sao? Sao lại nói vậy? Trung lão xem đi, Giang Hàn không biết lấy ở đâu một đôi câu đối của ngài. Thật coi chúng ta là kẻ ngốc sao? Một đôi câu đối này đúng là do lão phù viết. Cái gì? Chư vị có điều chưa biết, hôm đó khi Giang Hàn tiểu hữu tặng lão phù nước hoa, lão phù cảm thấy nước hoa này thanh khiết xa xăm, ngửi vào khiến người ta say đắm, tâm trí xao xuyến. Liền đích thân viết tặng cậu ấy một đôi câu đối này. Hóa ra một đôi câu đối này là do Trung lão đích thân viết. Nếu quả thật như vậy, như trên câu đối đã viết, Trung Ly đại nho kinh ngạc tán thưởng, vậy việc hết lòng giúp đỡ là thật rồi. Người này liệu có phải cũng là người do Giang Hàn thuê, không phải Trung Ly đại nho không? Các ngươi là đồ ngốc hả? Ai dám mạo danh Trung Ly đại nho? Ai có thể ngồi được cỗ xe ngựa như thế này? Các ngươi chẳng lẽ không thấy sao? Lý Thu Thủy, Lý công tử, Viên Bân, Viên công tử đều ở đây, chẳng lẽ họ không nhận ra Trung Ly đại nho sao? Hôm nay cửa tiệm khai trương, may mắn được Trung Ly đại nho tới ủng hộ. Tiểu tử vô cùng cảm kích. Để tránh chư vị không biết thế nào là nước hoa, tiểu tử xin giải thích một chút sự khác biệt giữa nước hoa và sáp thơm. Văn nhân nhã sĩ dùng, thân tỏa hương lạ như vào rừng hoa, tâm hồn thư thái. Đại gia Khuê Tú dùng, mùi hương như làn mây nhẹ, hơi thở thơm như hoa lan, tựa như tiên tử trong hoa. Nước hoa này thực sự thần kỳ đến vậy sao? Nếu như Trung Ly đại nho cũng đích thân khen ngợi nước hoa này, vậy ta phải thử một chút. Nước hoa của ngươi bán thế nào? Tài tử, có tiền, trẻ tuổi và phong lưu. Khách hàng mục tiêu có thể lừa phỉnh. Cửa tiệm có tổng cộng 3 loại nước hoa, mỗi loại đều có hương thơm độc đáo, có thể khiến người ta mang theo mùi hương độc đáo. Tiếp theo, ta xin giới thiệu với chư vị 3 loại nước hoa trong tiệm. Giới thiệu trực tiếp có chút nhàm chán, xin cho phép ta tạm giữ bí mật một chút. Chúng ta đoán câu đố bằng thơ, ai đoán chúng sẽ được tặng một bình nước hoa. Thật mới lạ. Đúng vậy, cũng thú vị đấy. Người ra đề đi. Băng tuyết lâm trung trước thử thân, bất đồng đạo lý hỗn phương trần, hốt nhiên nhất dạ thành hương phát, tán tác càn khôn vạn lý xuân. Loại nước hoa thứ nhất, mọi người đoán xem là hương gì nào? Đoán ra rồi, bình nước hoa này là của người đó. Hốt nhiên nhất dạ thành hương phát, tán tác càn khôn vạn lý xuân. Thơ hay. Giang Hàn lại có thể làm ra bài thơ như vậy. Băng tuyết lâm trung trước tử thân, là mai, là hoa mai.
Hoa mai nở, đúng độ xuân sang. Đúng vậy, vị huynh đài này. Loại nước hoa thứ nhất chính là hương hoa mai. Bình nước hoa này là của huynh. Cảm ơn Giang công tử. Bình thứ hai, thúy điểu đa lực dẫn phong trường. Điểm phá ngân hoa, ngọc tuyết hương. Vận hữu tự chi, nhân ý hảo. Cách liêm khinh giải, bạch ngây thường. Loại nước hoa thứ hai là hương hoa gì nhỉ? Là hoa gì vậy? Chẳng lẽ là hoa ngọc lan? Vị huynh đài này, loại nước hoa thứ hai chính là hương hoa ngọc lan. Bình này là của huynh. Đa tạ công tử. Bình thứ ba này, ta ra đề đơn giản hơn chút, không úp mở nữa. Giang thượng du du, nhân bất vấn. Thập niên vân ngoại tứ trung thân. Ân cần giải khước, đinh hương kết. Túng phóng phồn chi, tán đản xuân. Ân cần giải khước, đinh hương kết. Tất nhiên là hoa đinh hương rồi. Trung lão quả nhiên học rộng tài cao. Bình nước hoa này là của ngài. Đây có phải là Giang Hàn mà ta biết không? Không chỉ xuất khẩu thành thơ, mà còn quen biết bậc đại nho như Trung Ly, Tích Nhu. Giang Hàn không chỉ làm ra những vần thơ như thế này, mà còn có quan hệ không tầm thường với Trung Ly đại nho. Hắn thì biết làm thơ cái gì chứ? Những bài thơ đó chưa chắc đã là hắn làm. Biết đâu là đạo nhái từ đâu đó, hoặc là do cha hắn Giang Trấn Thanh làm ra. Đúng, chính là như vậy. Sau khi ta từ hôn, danh tiếng nhà họ Giang không tốt. Cha hắn vì muốn vớt vát danh tiếng cho hắn, nên mới viết thay vài bài thơ, rồi lừa gạt Trung Ly đại nho, lại còn khiến Trung Ly đại nho phải nhìn hắn bằng con mắt khác, mới viết cho hắn một đôi câu đối. Không sai, tên Giang Hàn này cũng biết mượn gió bẻ măng đấy. Dựa vào danh tiếng của Trung Ly đại nho để làm ăn, nhưng suy cho cùng cũng chỉ là một tiểu thương, tầm nhìn hạn hẹp, tưởng rằng mượn được danh tiếng của Trung đại nho là có thể kiếm tiền. Làm ăn đâu có đơn giản như vậy. Nhưng ta lại thấy Giang Hàn thật sự như đã biến thành một người khác. Phải đấy, ta đợi không nổi nữa rồi. Nước hoa này ngửi thôi đã thấy thơm rồi. Ta cũng muốn, còn nữa không? Còn tặng nước hoa không? Đúng đó, còn không. Chư vị, yên lặng nào. Phần đoán câu đố bằng thơ đã kết thúc. Nước hoa của Giang mỗ đây, chế tác không dễ, sản lượng có hạn, nên chỉ giới hạn 300 bình. Ai đến trước được trước. Loại bình sứ xanh này giá bán 5 lượng, còn bình lưu ly giá 10 lượng một bình. Thế này thì đắt quá rồi. Không thể rẻ hơn chút sao? Sáp thơm của nhà họ Ân đắt nhất cũng chỉ có 2 lượng một bình. Thằng nhóc này nghèo đến điên rồi sao? Cái giá này kẻ ngốc nào mà mua chứ? Nhị ca, giá này của huynh đắt quá rồi. Bách tính làm sao mua nổi? Đồ ngốc, đây căn bản không phải để bán cho bách tính. Đồ đần, định giá như thế này, ta muốn xem ngươi bán hàng thế nào. Nếu không kiếm được tiền, thì dù đồ có tốt đến đâu cũng chỉ có nước đóng cửa. Tuy nhiên, công thức nước hoa này thực sự rất tốt. Đến ủng hộ cho huynh đây, không đến muộn chứ? Không muộn, đến được là không muộn. Nước hoa này bán thế nào? Bình sứ xanh 5 lượng một bình, bình lưu ly 10 lượng một bình. Tần cô nương, cô định lấy bao nhiêu bình? Mỗi loại lấy 3 bình. Trả tiền. Đây là ngân phiếu 100 lượng, không cần thối lại đâu. Tình yên, thu tiền đóng hàng. Vâng.
Đây là tiểu thư nhà nào vậy? Ra tay hào phóng quá. Người không phận sự mau tránh ra. Lại có xe ngựa tới. Đây là Đạp Tuyết Bạch Câu. Dùng 2 con ngựa này để kéo xe. Lại là nhân vật lớn nào tới đây? Tứ công chúa Tần Chiêu Nguyệt. Sao cô ấy lại tới đây? Chiêu Nguyệt tỷ tỷ, bình thường ở kinh đô đều không thấy tỷ đi chiếc xe ngựa này. Sao hôm nay đi ra ngoài lại phô trương lớn như vậy? Chỉ để mua nước hoa thôi sao? Con bé này đang mỉa mai ai đấy hả? Nếu muội thích thì tặng cho muội là được chứ gì. Thật sao? Ta biết ngay mà. Chiêu Nguyệt tỷ tỷ là tốt nhất. Trung lão, sao Trung lão lại ở đây? Tiểu hữu của ta đây, hôm nay khai trương cửa tiệm, nên lão phu tới để ủng hộ. Trung Ly là bậc đại nho đương thời, có thể khiến ông ấy gọi là tiểu hữu. Giang Hàn này có đức độ gì chứ, mà lại có thể khiến Trung Ly đại nho coi trọng đến mức này? Trước đây nghe nói ở huyện Vân Dương này mở một tiệm nước hoa, không ngờ lại gặp được Trung Ly tiên sinh ở đây. Trung Ly tiên sinh quả có nhã hứng, còn viết tặng một đôi câu đối. Lão phu bất tài. Ngươi chính là trưởng quầy của tiệm này sao? Tại hạ Giang Hàn, đúng là chủ tiệm này. Đã vậy thì nước hoa của ngươi, mỗi loại lấy cho ta 10 bình. Tình Yên, đóng hàng. Vâng. Giang huynh, tại hạ cũng muốn góp vui một chút. Loại hương hoa mai cho ta 3 bình. Tình Yên, đóng gói thêm 3 bình cho công tử. Vâng. Được lắm Lý Thu Thủy, ngươi thật biết cách lấy lòng người khác đấy. Giang huynh, ta cũng muốn lấy 3 bình. Bình lưu ly bán hết sạch rồi. Thật là vô lý. Thế này chẳng phải là trước mặt các công chúa đã bị Lý Thu Thủy lấn lướt rồi sao? Vậy thì ta lấy 6 bình sứ xanh. Không vấn đề gì. Xin chờ một chút. Chư vị, còn ai cần nước hoa nữa không? Ta muốn. Ta cũng muốn. Ta muốn mua. Ta cũng muốn mua. Chẳng lẽ đây chính là vị em rể tương lai của mình sao? Quả là có bản lĩnh kinh doanh. Phải phái người điều tra kỹ lai lịch của hắn mới được. Ta mua. Ta muốn mua. Ta cũng muốn. Ta cũng muốn mua. Tích Nhu, chúng ta có nên mua một bình không? Nước hoa này trông có vẻ tốt đấy. Không đi. Chỉ là chút nước hoa tầm thường thôi. Chẳng phải lần trước ta đã tặng ngươi một hộp Tử Miên hương rồi sao? Chẳng lẽ còn không tốt bằng thứ này? Ngươi nói cũng phải. Vậy thì thôi vậy. Chẳng qua cũng chỉ là mượn danh tiếng người khác mà thôi. Giang Hàn, chúng ta cứ chờ xem. Đi. Tần cô nương còn có việc gì sao? Giang công tử, ta có một mối làm ăn, muốn thương thảo với công tử một chút. Mối làm ăn gì? Cô nương, cứ nói thẳng đi. Ta muốn góp vốn vào tiệm của công tử cứ ra giá đi. Trực tiếp vậy sao? Sau khi trừ hết mọi chi phí. Nhị ca, hôm nay huynh kiếm được tổng cộng 700 lượng bạc. Tiền tiêu vặt một tháng của ta chỉ có 2 lượng. 700 lượng vẫn còn quá ít. Thế này mà còn ít sao? Nếu không phải vì chi phí rượu quá cao, huynh còn kiếm được nhiều hơn nữa. Rượu, đúng rồi. Thời đại này các văn hào thi sĩ đều thích uống rượu giao lưu. Nếu ta có thể ủ được rượu mạnh thì có thể trực tiếp lấn sân sang kinh doanh rượu rồi. Tình Yên,
muội đúng là một thiên tài. Giang công tử, không mời ta ngồi sao? Bạn thân của Cố Tích Nhu, dáng người cũng khá đấy chứ. Không biết Vương cô nương lần này tới đây là có việc gì? Ta đến để mua nước hoa. Chúng ta đều là người quen cũ cả rồi, không thể rẻ hơn chút sao? Không vấn đề gì, ta sẽ giảm giá cho cô. Giang Hàn, nước hoa của ngươi quả thực rất được ưa chuộng. Rất nhiều tiểu thư nhà quốc công đều mua của ngươi. Ngươi đối với Tích Nhu cũng thật lòng thật dạ, vậy mà lại sẵn lòng vì cô ấy chuyên tâm làm ra loại nước hoa này. Ai nói ta làm vì cô ấy chứ? Không phải sao? Hai người là thanh mai trúc mã, lớn lên cùng nhau. Ta cứ ngỡ ngươi đặc biệt vì cô ấy mới làm ra nước hoa này. Ta chỉ đơn thuần là muốn kiếm chút tiền thôi. Vậy sau khi kiếm được tiền thì sao? Đương nhiên là mua một tòa biệt viện lớn hơn, nạp thêm vài tiểu thiếp, mỗi ngày câu cá uống trà, rồi dạo chơi trốn Thanh lâu. Giang công tử, công tử quả thực đã khác xưa rồi. Con người ai rồi cũng sẽ thay đổi. Ta đã bị từ hôn rồi, chẳng lẽ còn phải mặt dày đi bám lấy người ta sao? Ta có rẻ rúng đến thế không chứ? Hơn nữa, trên đời này các cô nương xinh đẹp chẳng lẽ khó tìm lắm sao? Hắn thực sự không còn ý định gì với Cố Tích Nhu nữa sao? Vậy chẳng phải mình có cơ hội rồi sao? Vừa có tài hoa, lại biết làm kinh doanh, hơn nữa còn có quan hệ không tầm thường với Trung Ly Đại Nho. Thành tựu tương lai chắc chắn sẽ rất phi thường. Cô nương, cô đang nhìn gì vậy? Không, không có gì. Vậy nước hoa đó bán rẻ cho ta một bình được không? Nhiều nhất là giảm 1/10. Giang công tử, công tử thật là keo kiệt. Đã đến lúc tìm một tiểu quán rẻ mà ổn định để hợp tác rồi. Cửa tiệm nước hoa. Giang công tử, xin lỗi, nước hoa đã bán hết rồi. Giang công tử hiểu lầm rồi, tại hạ không phải đến mua nước hoa. Tại hạ là người của Vân Dương Thi xã. Giang huynh tài hoa xuất chúng, ta muốn mời Giang huynh tham gia thi hội do chúng ta tổ chức vào tháng sau. Lại là thi hội sao? Giang huynh không biết đấy thôi, trước kia ở Thúy Vân Uyển là do đại nhân vật từ kinh đô tổ chức, còn thi hội tháng sau là do huyện Vân Dương chúng ta tự tổ chức, vừa để thu hút nhân tài, cũng là để sáng tác thơ từ mới. Mong Giang huynh đừng từ chối. Bài trường tương tư của huynh đã nổi tiếng khắp nơi rồi, người trong Thi xã ta ai cũng muốn được chiêm ngưỡng phong thái của huynh. Vậy ta xin cáo từ trước. Tổ chức nhiều thi hội làm gì không biết, lại chẳng kiếm được tiền, còn chẳng bằng đi dạo Thanh lâu. Đúng nhỉ, ta xuyên không thì xuyên không rồi, mà vẫn chưa được đi Thanh lâu lần nào. Phải đi xem thử, xem có thể quảng bá nước hoa của ta không. Từ công tử, ngài đến rồi. Tiểu mỹ nhân, đây chính là đời sống về đêm của người cổ đại sao? Cũng quá đã rồi đấy. Ngưng Diễm Phương, chủ tử, nơi dơ bẩn này quá đỗi thấp kém. Người vì sao lại đến đây? Thanh lâu này tuy dơ bẩn không chịu nổi, nhưng lại là nơi thu thập tin tức tốt nhất. Huyện Vân Dương này tuy nhỏ, nhưng có thứ ta muốn nhất. Giang Hàn, nhìn thì thanh cao sạch sẽ, sao cũng đến Thanh lâu rồi?
Tú bà, vị khách quan này, công tử trông lạ mặt quá. Lần đầu đến đúng không? Các cô nương ở Ngưng Diễm phường ta là biết cách hầu hạ người nhất đấy. Ngài chọn hai người mình thích đi. Có gì gợi ý không? Vậy thì đương nhiên là hoa khôi của Ngưng Diễm phường ta, cô nương Chu Vận rồi. Cô ta không chỉ tài sắc vẹn toàn, mà còn đặc biệt giỏi thổi tiêu. Tuyệt lắm. Ta thích nhất là xem người khác thổi tiêu đấy. Công tử thích là được rồi. Thế nhưng mà muốn cùng Chu Vận cô nương đàm đạo, không phải cứ có tiền là được đâu. Câu này nghĩa là sao? Chu Vận cô nương rất yêu thích thi ca. Lát nữa sẽ có vài trò chơi về thi ca. Nếu công tử có thể khiến Chu Vận cô nương siêu lòng, thì sẽ có thể trở thành khách quý trong khuê phòng của cô ấy. Bảo sao thanh lâu thời xưa lại gắn liền với văn nhân học sĩ, phàm là hoa khôi chắc chắn phải là người tài hoa xuất chúng. Chỉ có tiền thôi là chưa đủ, còn phải có tài năng thực sự nữa. Đúng vậy. Chẳng phải là Cố công tử đó sao? Trời đất, sao đệ đệ của Cố Tích Nhu lại ở đây? Ngài đã lâu rồi không ghé qua đây. Hôm nay có phải vì Chu Vận cô nương mà đến không? Không sai, bổn thiếu gia hôm nay chính là vì Chu Vận mà đến. Cố Đình, nhị công tử nhà họ Cố, ta còn hẹn cả mấy vị bằng hữu nữa, mau chuẩn bị cho ta vài bình rượu ngon. Dễ thôi, sẽ mang đến cho ngài ngay. Quan nhân, ngài đến rồi. Đến rồi. Đúng là kẻ ngốc nào cũng đến được đây. Không lẽ là đến Ngưng Diễm phường để lừa cô nương nào đó sao? Thằng ngốc nào gọi ta đấy? Thằng ngốc, nói người đấy. Nói ta đấy hả thằng ngốc? Bổn tiểu gia không rảnh đôi co với ngươi. Ngươi mà cũng đòi đến Ngưng Diễm phường sao? Đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Cóc ghẻ, nói ai đấy? Cóc. Ngươi là cái thứ đanh đá lắm miệng. Đừng tưởng ngươi bán cái thứ nước hoa gì đó mà kiếm được tiền. Kinh doanh có tốt đến đâu thì cũng chỉ là thằng buôn nhỏ. Thế còn hơn, mỗi ngày chỉ biết giữ hơi gia tộc, là thứ bù nhìn ăn hại. Này ngươi, đẹp quá đi. Trời đất, đây chính là hoa khôi sao? Quả nhiên là không tầm thường. Chư vị công tử đến ủng hộ, tiểu nữ không sao cảm kích cho hết. Đúng lúc đêm nay gặp cảnh đẹp đêm trăng tuyệt vời, sao có thể thiếu thi ca để trợ hứng được. Nếu đêm nay có vị công tử nào có thể ngâm thơ, soạn từ cho tiểu nữ, khiến tiểu nữ siêu lòng, tiểu nữ nguyện đưa người đó vào trong phòng, quét dọn giường chiếu đợi sẵn, trải thảm đón chào. Nếu có thể cùng Chu cô nương đàm đạo một khắc, dù có phải mất mạng, ta cũng nguyện ý. Nếu được Chu cô nương để mắt đến, không chỉ được ôm ấp mỹ nhân, mà còn có thể nổi danh khắp Vân Dương. Cút sang một bên. Ta là Cố Đình của nhà họ Cố, ngưỡng mộ Chu Vận nương tử đã lâu. Có bài thơ xin dâng. Đại nhân, nhà họ Cố các người thế lực ở huyện Vân Dương lớn như vậy, lại còn liên hôn với nhà họ Ân. Bọn ta là dân thường, nào dám tranh giành với ngài. Cố công tử, mời. Viễn Sơn Mi đại tụ phong trường. Sợ yêu tiêm tế, thân đoạn niểu. Trang bãi mộc dục trước phong trung.
Khuynh thành nhất tiếu, thiên kim thiểu. Hay. Cứ tưởng là tác phẩm gì cao siêu, cũng chỉ vừa phải, không có gì nổi bật. Cố công tử thực sự có tài. Bài thơ này thật khiến người ta vui mừng. Còn vị công tử nào khác nguyện ngâm thơ soạn từ không? Cố mỗ chỉ là ném đá dò đường. Tiếp theo còn phải xem chư vị đây. Chư vị, mời. Ta có một từ: Trường phong tế vũ. Có gì hay mà xem chứ? Chu Vận nương tử không đẹp sao? Nếu đêm nay không ai soạn từ, vậy đêm nay Chu cô nương, ta có một bài thơ xin tặng. Đây lại là ai nữa? Chủ tử, Cửu công chúa cũng ưa thích người này, nhưng Giang Hàn lại ở trong thanh lâu đông người, tranh phong đoạt chức với người khác. Hay là thuộc hạ đưa hắn đi ngay? Không vội, cứ xem thử đã. Từ bao giờ mà thằng con ngốc của Giang Trấn Thanh lại biết ngâm thơ rồi? Bổn thiếu gia muốn xem người có thể viết ra bài thơ gì. Rốt cuộc ai mới là thằng con ngốc trong nhà? Lát nữa mới biết được. Tên này làm gì vậy? Giang mỗ là một bài lãng đào xa, xin tặng cô nương. Tố ước tiểu yêu thân, bất nại thương xuân. Sơ mai ảnh hạ, vãn trang tân. Nhiều nhiều đinh đinh, hà dạng tự. Nhất lũ khinh vân. Nửa bài thơ huyền chuyển tinh tế, miêu tả một hình tượng mỹ nhân diễm lệ, quyến rũ và lười biếng, quả thực rất hợp với Hoa Khôi. Ca xảo động chu thần, tự tự kiều sân. Đào hoa thâm kính, nhất thông tân. Chướng vọng giao đài, thành dạng nguyệt. Hoan tống, huy luân. Tên này làm gì vậy? Dâm từ diễm khúc thì cũng phải có chút bản lĩnh thực sự mới viết ra được. Bài thơ này tinh tế sinh động, văn chương diễm lệ, một thiếu nữ thẹn thùng như hiện ra trên trang giấy. Tuyệt đối xứng đáng là một bài thơ hay. Giang Hàn này cũng có chút tài năng. Bài thơ diễm lệ quá, ta dám nói, cho dù là 4 vị tài tử nổi danh ở thành Lạc Dương, trong đó có Viên Bân Viên công tử, cũng không viết nổi bài thơ như thế này. Đào hoa thâm kính, nhất thông tân, có phải là ý mà ta đang nghĩ không? Cô nương, ngẫu hứng sáng tác, mong cô nương đừng chê cười. Giang công tử, tài hoa tuyệt thế, nô gia vô cùng yêu thích. Không biết còn vị công tử nào muốn dâng lên tác phẩm hay không? Không ổn, Chu Vận đối với bài thơ này cũng khá là yêu thích. Nhưng Chu Vận là người của chúng ta, có cần bảo cô ta từ chối tiếp Giang Hàn không? Theo tin tức chúng ta thu thập được, Giang Hàn hẳn là một kẻ không học vấn, không nghề nghiệp. Chẳng lẽ hắn đang giấu nghề? Hắn đến thanh lâu chắc chắn không phải để tiêu khiển. Trước tiên cứ để Chu Vận thăm dò hắn xem. Rõ chủ tử. Nếu không ai dâng lên tác phẩm hay, bài thơ của Giang công tử uyển chuyển tinh tế, nô gia rất thích. Đa tạ công tử đã không chê. Mời công tử cùng nô gia rời bước về khuê phòng. Nhấp một chén rượu nhỏ, nô gia nguyện thổi khúc tiêu cho công tử nghe. Vậy mà lại để hắn đắc thủ. Thổi tiêu, ta thích. Đứng lại. Sao thế? Cố công tử tính làm gì? Cố công tử, thơ của công tử quả thực không tệ, nhưng thơ của Giang công tử lại hơn một bậc. Mong cố công tử thấu hiểu. Chu cô nương, đừng để bị hắn lừa. Kẻ này chính là tên phế vật nổi danh ở huyện Vân Dương. Biết đâu bài thơ này của hắn là đi đạo văn từ đâu đấy, để lừa gạt Chu cô nương. Thật hay giả vậy? Ta đã nói mà, bài thơ này sao có thể thốt ra từ miệng hắn chứ? Nói ta đạo văn, ngươi có bằng chứng không? Thật hay giả vậy? Theo ta được biết, ngươi là kẻ đến cả tú tài cũng không thi đỗ nổi. Chỉ với ngươi mà viết được bài thơ thế này sao? Chắc chắn là đạo từ đâu đó để lừa gạt Chu cô nương rồi. Đúng, có lý.
Trừ khi ngươi chứng minh được bài thơ này là do người viết. Đúng đấy, chứng minh đi. Chứng minh đi. Ngươi thật là ngang ngược. Ngươi nghi ngờ bài thơ này không phải ta viết, bắt ta phải đưa ra bằng chứng. Được. Vậy bây giờ ta nghi ngờ. Ngươi là con trai của ta. Mời ngươi đưa ra bằng chứng chứng minh. Ngươi không phải con trai của ta. Tiểu gia tên là Cố Đình. Ngươi họ Giang. Tiểu gia sao có thể là con trai ngươi? Biết đâu lại nhận giặc làm cha. Thành ngữ này dùng ở đây có hợp không? Không quan trọng. Đã nói không phải. Vậy thì đưa ra bằng chứng đi. Nếu không đưa ra được bằng chứng, ngươi chính là con trai ta. Ngươi. Tuy nhiên, ta có một cách để ngươi tự chứng minh. Mông con trai ta có một nốt ruồi. Ngươi cởi quần ra cho mọi người cùng xem. Nếu không có nốt ruồi đó thì ngươi không phải con trai ta. Cởi quần, cởi đi. Đúng, cởi quần. Chủ tử vì sao lại cười? Cố Đình này dù có ngốc đến mức cởi cả quần ra thì dù không có nốt ruồi cũng đã mất hết mặt mũi rồi. Huống chi nếu thực sự có, vậy chẳng phải hắn đã thành con trai Giang Hàn rồi sao? Cởi. Ngươi cái gì mà ngươi? Ngươi nếu không đưa ra được bằng chứng, ngươi chính là con trai ta. Cởi ta, huống hồ mọi người đều đang nhìn ngươi. Nhìn xem, ta trẻ tuổi thế này, sao có thể sinh ra một đứa con to xác như ngươi? Ta nếu không đưa ra được bằng chứng, chứng minh bài thơ này là ta viết, cũng chẳng nói lên được điều gì. Dù sao bài thơ này là ta sáng tác, trước mặt bao người tặng cho Chu tiểu thư. Ngươi nếu tìm thấy bài thơ này trong bất kỳ điển tịch văn học nào, rồi hãy nói ta đạo văn cũng chưa muộn. Phải đấy, có lý. Trong sách đúng là chưa từng thấy. Chúng ta trong sách quả thực chưa từng thấy qua. Bài thơ này trước ngày hôm nay ta chưa từng nghe qua. Đúng là do hắn viết rồi. Đúng là vậy, Cố Đình không coi trọng người ta, còn dám mở miệng vu khống, có chút hạ đẳng rồi đấy. Phải đó, thật quá hạ đẳng. Thật khiến người ta khinh bỉ. Người đâu? Đánh hắn cho ta. Đây là làm cái gì vậy? Thật là, đừng động thủ. Cố công tử, bớt giận đi Cố công tử. Con mụ kia, người cũng dám cản ta sao? Cố công tử, ngài hiểu lầm rồi. Chỉ là quy củ của Ngưng Diễm phường chúng tôi không cho phép khách động thủ với nhau. Hơn nữa, mọi người đến đây đều là để tìm niềm vui. Cố công tử, ngài hà tất phải làm mất hứng của mọi người. Nếu như thực sự đánh nhau, lỡ như chuyện này truyền ra ngoài, e rằng cũng làm mất mặt nhà họ Cố. Lão bà này nói không sai. Nếu thực sự để phụ thân biết được, nhất định sẽ trách phạt ta. Vì Giang Hàn mà chịu phạt không đáng. Được, hôm nay ta nể mặt ngươi. Giang Hàn, hẹn ngày tái ngộ. Đi, vậy là xong rồi. Giang công tử, mời ngài theo tiểu nữ vào trong cùng uống chén rượu nhỏ. Công tử, chớ nên từ chối. Công tử, mời. Chàng trai trẻ này có phúc diễm không nhỏ nhỉ? Mọi người giải tán đi. Giải tán thôi. Từ công tử, chúng ta tiếp tục nào. Giang công tử tài năng tuyệt thế, thi từ diễm lệ, hoàn toàn không hề thua kém một trong 4 vị tài tử kinh thành là Viên Bân. Chu cô nương, quá khen rồi. Căn phòng này có chút oi bức, cho phép ta cởi bớt y phục nhé. Giang công tử, chi bằng tiểu nữ thổi tiêu giúp ngài giải khuây. Thổi tiêu cũng tốt quá rồi. Lại còn có chuyện tốt thế này sao? Công tử, hóa ra thực sự là thổi tiêu. Công tử, tiếng tiêu của tiểu nữ thế nào? Ta tuy không hiểu âm luật, nhưng lại đắm chìm trong đó. Tiếng tiêu của Chu Vận cô nương quả nhiên siêu phàm. Giang công tử,
ngài có thể từ tiếng tiêu của ta nghe ra điều gì không? Đây là đang khảo nghiệm ta sao? Nếu không đáp được thì phải ngồi đây cả đêm rồi. Tiếng tiêu của cô nương như khóc như than. Giang Mỗ nhất thời như lạc vào rừng sâu, nhất thời lại vào chốn đầm nước hoa đào, lại nhất thời như lạc vào thung lũng hoa lan thanh tĩnh. Cô nương dường như có tâm sự muốn nói mà không được, cất giấu trong tiếng tiêu. Công tử có thể hiểu được tiếng lòng của tiểu nữ mà còn nói không hiểu âm luật sao? Cô nương có biết bao nhiêu phú thương giàu có sẵn sàng vì cô nương mà vung tiền như rác, nhưng tại sao họ lại không muốn chuộc thân cho cô nương không? Giang công tử, những văn nhân thương gia đó đều chỉ nhắm vào dung mạo và danh tiếng của tiểu nữ, đều là diễn kịch qua đường, sao có thể là chân tình? Huống chi tiểu nữ này đã 23, qua 2 năm nữa là nhan sắc tàn phai, nào có ai còn yêu thích nữa. Chu cô nương dung nhan tuyệt thế, 2 năm sau vẫn cứ mỹ miều động lòng người. Công tử nói đùa rồi, chưa nói đâu xa, chỉ nói đến người ở Quế Nguyệt Lâu, Hoa Khôi Sở Tiên Nhi, có danh xưng là eo thon thanh xà. Danh tiếng của cô ta không hề thua kém tiểu nữ. Huống hồ cô ta mới 18 tuổi, 2 năm nữa tiểu nữ sẽ bị người khác đè bẹp mất. Công tử, thời gian không còn sớm nữa, có nguyện cùng tiểu nữ chìm đắm trong mây mưa, tận hưởng hoan lạc không? Công tử sao lại căng thẳng như vậy? Chẳng lẽ chưa từng trải sự đời? Quả thực là vậy. Công tử không cần căng thẳng, tiểu nữ nhất định sẽ hầu hạ công tử chu đáo, để công tử trải nghiệm được cực lạc nhân gian. Cô nương, thực ra ta đến đây còn có một việc khác. Có bệnh hả? Lúc này rồi còn nói chuyện đó. Công tử xin cứ nói. Chu Vận cô nương vừa nói Sở Tiên Nhi ở Quế Nguyệt Lâu bên cạnh, dung mạo không bằng cô nương, nhưng lại trẻ hơn cô nương vài tuổi. Hiện nay trốn lẩu xanh ngày càng nhiều, Hoa Khôi cũng hết lớp này đến lớp khác. Cô nương tuy tài sắc vẹn toàn, nhưng lại khó có thể áp đảo quần phương. Những văn nhân mặc khách này tuy có tài, nhưng lại thích mới chán cũ. Nếu vài năm nữa Hoa Khôi mới xuất hiện, ai còn nhớ đến cô nương nữa? Đến lúc đó e rằng chỉ đành gả làm vợ người ta. Công tử nói rất đúng, nhưng tiểu nữ có cách nào khác chứ? Ta có một kế, không chỉ có thể khiến cô nương áp đảo quần phương, thậm chí còn có thể vang danh thiên hạ. Công tử, chẳng lẽ ngài đang trêu đùa tiểu nữ sao? Cô nương đã từng dùng qua sáp thơm chưa? Đương nhiên là đã dùng qua. Vậy ta sẽ tặng cô nương một thứ. Vật này gọi là nước hoa. Tuy không phải là tốt hơn cả sáp thơm, nhưng nó có mùi hương độc nhất vô nhị. Thơm quá đi mất. Công tử, vật này ta cũng từng nghe qua, giá trị liên thành, lại còn cung không đủ cầu. Thế nhưng chỉ dựa vào một bình nước hoa này, e là vẫn chưa đủ để giúp ta áp đảo quần phương. Cô nương có biết điều quan trọng nhất của một hoa khôi là gì không? Nữ tử thanh lâu bình thường chỉ bán sắc, nhưng khi đã đạt đến tầm hoa khôi, thứ bán không phải là sắc mà là tài hoa. Mỗi một vị hoa khôi đều có tài nghệ riêng của mình. Tiếng tiêu của Chu cô nương quả là tuyệt thế, nhưng lại khó lòng lan truyền rộng rãi. Nếu như có một bài thơ được viết riêng cho cô nương, khiến thiên hạ đều biết đến, thì cô nương cũng sẽ theo đó mà nổi danh. Đến lúc đó, nhờ bài thơ vang danh thiên hạ này, địa vị của cô nương sẽ vững như bàn thạch. Những văn nhân mặc khách kia sẽ vì ngưỡng mộ mà tìm đến. Công tử nói rất đúng,
nhưng từ hay thì khó tìm. Huống chi là bài thơ có thể khiến người ta vang danh thiên hạ. Nếu ta làm cho cô nương một bài thơ, khiến cô nương nổi danh khắp thiên hạ, trở thành đệ nhất mỹ nhân Lạc Dương, thì cô nương định báo đáp ta thế nào đây? Công tử không phải là quá tự tin rồi sao? Công tử quả thực làm thơ cũng không tệ, nhưng cũng chưa đạt đến cảnh giới đó đâu. Cô nương không tin sao? Lấy giấy bút lại đây. Cô nương chớ cười, chữ ta tuy xấu, nhưng từ lại cực kỳ tinh diệu. Thấy người tự tin như vậy, ta còn tưởng rằng ngươi thực sự có bài thơ tuyệt tác trong bụng. Không ngờ chỉ là kẻ khoác lác mà thôi. Công tử, bài thơ này là tặng cho ta sao? Đọc lên nghe, thật khiến lòng người ta nát. Cô nương, bài thơ này đủ để giúp cô nương vang danh thiên hạ rồi chứ? Thơm quá đi mất. Bài điệp luyến hoa này của công tử đọc lên khiến người ta đứt từng khúc ruột. Nếu như truyền ra ngoài, các tỷ muội trong Thanh Lâu chắc chắn sẽ ghen tị với ta đến mất mạng mất. Chu cô nương, dựa vào bài thơ này, chắc chắn sẽ giúp cô nương nổi danh thiên hạ, trở thành đệ nhất mỹ nhân của triều đại chúng ta. Cũng không phải là quá lời đâu. Đến lúc đó, ta sẽ làm thêm cho cô nương một loại nước hoa độc nhất, chỉ dành riêng cho một mình cô nương sử dụng. Đến lúc đó, cô còn sợ những nữ tử khác có thể áp đảo được cô sao? Giang công tử, thiếp thân nhất định sẽ hầu hạ công tử thật chu đáo, để tỏ lòng báo đáp. Cô nương, đêm khuya có người tìm. Biết rồi. Công tử chờ thiếp một chút, thiếp có chút việc phải đi xử lý, lát nữa sẽ quay lại ngay. Được, cô đi đi. Giữa đêm hôm khuya khoắt, là ai tìm Chu Vận vậy? Chẳng lẽ là Cố Đình lại đến gây chuyện? Không thể nào, Ngưng Diễm Phường là một thanh lâu lớn như thế, sau lưng chắc chắn phải có chỗ dựa. Đây là bị sao vậy? Đã xảy ra chuyện gì? Cô gái này trông còn trẻ quá, thật là đáng tiếc. Tiểu Quán, sao lại rơi xuống nước được chứ? Phải đó, thật đáng thương. Còn trẻ như vậy, e là không cứu nổi nữa rồi. Hai anh em nương tựa vào nhau, sao lại xảy ra chuyện này cơ chứ? Đây là chuyện gì thế này? Công tử, muội muội của ta bị người ta dìm mất mạng rồi. Ta biết công tử là người tốt, ta cứ ở đây chờ công tử để dâng tặng tiểu quán này cho ngài. Giờ ta phải đi báo thù cho muội muội. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Người nói rõ ràng trước đã. Sáng sớm hôm nay, có một đám người đến. Ta vốn định đi giao rượu cho ngài, nhưng bọn chúng không cho. Ta muốn nói lý lẽ với chúng, chúng lại bảo cứ đứng đó mà chờ. Ngài nói xem trên đời này làm gì có đạo lý không cho người ta làm ăn chứ. Thế mà chúng lại nói rượu này nếu muốn bán cho ngài thì nhất định sẽ khiến ta phải hối hận. Sau đó ta không để ý nên cứ đi làm việc của mình. Khi ta quay lại thì phát hiện muội muội đã mất tích. Lúc tìm thấy thì đã
bị dìm mất mạng rồi. Thật đáng thương quá. Chắc chắn là bọn chúng làm. Ta phải đi tìm bọn chúng báo thù. Đừng vội, muội ngươi có lẽ vẫn còn cứu được. Công tử, ngài đang làm gì vậy? Ngươi có muốn cứu muội ngươi không? Muốn cứu thì làm theo lời ta. Ta muốn. Chỉ cần công tử cứu được muội ta, bảo ta làm gì, ta cũng nguyện ý. Làm như ta đây, thổi khí vào miệng con bé. Hả? Hả cái gì mà hả? Nhanh lên, không thì không kịp nữa đâu. Hắn đang làm cái trò gì thế kia? Thật quá bất kính với người đã khuất. Đúng vậy. Vị công tử này không biết cứu người thì đừng có làm bậy. Đây là sỉ nhục thi thể đấy. Phải đó, người làm đi. Thật là đồi phong bại tục. Đây chẳng phải là tên Giang Hàn, con trai của Giang Trấn Thanh ở thư viện Ám Hưng, là kẻ bất tài vô dụng, kinh doanh thất bại, bị vợ từ hôn đó sao? Hóa ra là tên ngốc đó. Vu Văn Hóa, hắn đang trà đạp thi thể muội người kia. Giang Hàn này cũng đâu phải kẻ ngốc. Sao lại không biết đạo lý người đã khuất không thể sống lại chứ? Sống rồi. Thật sự sống lại rồi. Đây là tình huống gì thế này? Giang công tử đúng là thần y tái thế. Phải. Thật là chưa từng thấy bao giờ. Chưa từng nghe qua luôn. Ca đây. Công tử, ngài đã cứu muội của ta. Từ nay về sau, ta nhất định sẽ làm trâu làm ngựa để báo đáp ân tình của ngài. Không cần phải như vậy. Kẻ tìm ngươi sáng nay là ai? Là một gã béo mập, tay cầm quạt vàng. Cố Đình. Giang Hàn, hẹn ngày tái ngộ. Chẳng lẽ Cố Đình tra ra ta muốn mua rượu nên muốn chặn đường làm ăn của ta? Vu Văn Hóa vẫn cứ muốn bán nên hắn mới ra tay dìm mất mạng Vu Vân. Chắc là vậy rồi. Giang công tử, ngài định đi đâu? Đi tìm kẻ ra tay để báo thù. Ta đi cùng ngài. Được. Đưa Vu Vân về nhà ta để muội ta chăm sóc con bé cho tốt. Được. Tránh ra. Cẩn thận, đi chậm thôi. Dùng sức rút đi, không được ăn cơm hả? Đúng. Hôm qua là đêm động phòng hoa trúc, hôm nay không ở nhà nghỉ ngơi dưỡng sức mà tìm tiểu ra có chuyện gì? Sáng nay là ngươi sai người, muốn dìm mất mạng muội hắn sao? Lại còn tìm đến tận cửa nữa. Đúng thì sao nào? Ngươi làm gì được tiểu ra? Có bản lĩnh thì ngươi cứ kiện lên phủ nha đi, để xem phủ nha này ta xử ngươi. Chủ tử nói kẻ này tâm tư kín kẽ, sao hành sự lại lỗ mãng thế này? Đừng động đậy. Ta có nên ra tay giúp không? Ngươi không sao chứ? Vạt áo hơi bẩn rồi, mau bắt tên phế vật đó lại cho ta. Bắt lấy. Dám ở huyện Vân Dương công khai ra tay đả thương người, thật là to gan lớn mật. Người đâu? Vị đại nhân này, việc này là do một mình ta làm, không liên quan đến vị công tử này. Tên Vu Văn Hóa này đúng là một kẻ đáng dùng. Không phải tên ngốc này, là Giang Hàn. Tất cả đều do Giang Hàn làm. Bắt hết bọn chúng lại cho ta, dùng mọi thủ đoạn hầu hạ hắn cho tốt. Đồ ngu xuẩn hành sự lỗ mãng, nếu bị đưa vào huyện nha
chắc chắn sẽ bị phép vào tội đả thương người giữa phố. Thôi bỏ đi, về bẩm báo chủ tử, để chủ tử định đoạt. Ta cùng các người đến nha môn một chuyến là được. Công tử, ngươi về chăm sóc muội muội cho tốt. Đả thương người mà còn muốn đi. Đưa tất cả bọn chúng xuống. Ân công tử, không sao. Nhị bá của ta là chủ bộ phủ kinh đô. Ta đi nha môn một chuyến ngay đây, khiến huyện lạnh khép Giang Hàn vào tội mưu sát bất thành. Cô nương, mời uống trà. Nhị ca, chuyện này là sao? Tên khốn Cố Đình đó, ta phải đi tính sổ với hắn. Muội ở đây chăm sóc con bé cho tốt. Cố Đình. Cố Đình là công tử nhà họ Cố. Huynh dạy dỗ hắn, nhà họ Cố sẽ không bỏ qua đâu. Muội yên tâm. Nếu 1 canh giờ nữa ta chưa về, muội hãy đến Thúy Văn Huyền tìm Tần cô nương. Tần cô nương sao? Đúng lúc thử xem lai lịch của tiểu phú bà đó sâu đến mức nào. Giang cô nương. Là cô ấy. Nhị ca sao không bảo ta đi tìm Trung Đại Nho? Chẳng lẽ cô ấy là tẩu tẩu tương lai của ta? Muội là muội muội của Giang Hàn phải không? Chào tỷ tỷ. Nếu có thể cùng muội muội của Giang Hàn kết thành bạn bè, chẳng phải là gần chùa được an hoàn sao? Muội muội không cần khách sáo, mau ngồi đi. Tỷ tỷ, ca ca của muội bảo muội mang đến cho tỷ một bình nước hoa vị hoa hạnh kiểu mới. Thơm thật. Sao huynh ấy không tự mình đến? Tỷ tỷ, ca ca của muội vì cứu một cô gái nên đã đả thương Cố Đình. Hiện giờ chắc là đã bị người của nha môn bắt đi rồi. Muội thật sự không còn cách nào khác. Tỷ tỷ, tỷ có thể giúp muội nghĩ cách không? Việc này chỉ là nha môn thôi sao? Không sao. Nói nghe nhẹ nhàng quá. Tẩu tẩu tương lai của mình lai lịch không nhỏ. Công tử, lát nữa tiểu nhân sẽ đứng ra nhận hết mọi tội danh. Đừng ngốc thế. Ngươi mà bị kết án thì muội muội ngươi phải làm sao? Công tử, tiểu nhân cầu xin ngài hãy thay ta chăm sóc muội muội. Sau khi ta ra khỏi đại lao, nhất định sẽ báo đáp ngài tử tế. Cứ yên tâm đi, chúng ta chắc là có thể bình an ra ngoài. Công tử, ngài đừng đùa nữa. Nghi phạm Giang Hàn giữa ban ngày ban mặt hành hung gây thương tích tại tiểu lâu, tội mưu sát bất thành, người có nhận tội không? Lấy mạng người sao? Bọn ta không hề lấy mạng người. Chứng cứ rành rành, bản quan xử án dựa trên sự thật, còn dám chối cãi. Mau mau nhận tội để tránh phải chịu đòn roi. Sao lại thế này? Dùng nhục hình ép cung sao? Người đã nhận của nhà họ Cố bao nhiêu tiền? Hồ ngôn loạn ngữ. Bản quan từ trước đến nay luôn thanh liêm, sao có thể nhận hối lộ của cải? Xem ra hôm nay người không định ngoan ngoãn nhận tội rồi. Người đâu, đánh cho ta. Dừng tay. Đại nhân, sao ngài lại đến đây? Ta không đến thì có phải các ngươi định dùng nhục hình ép cung không? Đại nhân, Giang Hàn và Vu Văn Hóa tại tiểu lâu cố ý mưu sát Cố Đình, Cố công tử. May nhờ bộ khoái kịp thời đến nơi mới ngăn cản được Giang Hàn. Đại nhân, ngài bị làm sao vậy? Thật là vô lý. Nha môn treo biển quang minh chính đại, xử án phải dựa trên thực tế, sao có thể dựa vào suy đoán cá nhân mà tùy tiện định án? Theo ta được biết,
Giang Hàn và Vu Văn Hóa đến tiểu lâu uống rượu. Cố Đỉnh vô cớ gây sự, buông lời khiêu khích. Giang Hàn phẫn nộ ra tay, mới vô ý làm Cố Đỉnh bị thương. Giang Hàn đã đá vào đầu Cố Đỉnh mấy cái. Sao lại gọi là vô ý? Đó là Cố Đỉnh dùng đầu của hắn để đập vào chân của Giang Hàn. Chuyện đơn giản như vậy mà ngươi cũng không nghĩ ra sao? Theo luật, Giang Hàn vốn dĩ vô tội, sao có thể bắt giam vào ngục? Đại nhân, nhưng mà chuyện này, ngươi cầm miệng đi. Hoàng Điển Sử, ngươi làm quan bao nhiêu năm mà lại thiên vị bất công đến thế này? Ngươi coi tấm biển quang minh chính đại treo trên nha môn là cái gì? Chưa tra rõ ngọn ngành đã vội vàng định án, công lý của nha môn để đâu? Đại nhân dạy trí phải. Giang công tử đã đắc tội rồi, mong ngài rộng lòng bỏ qua. Vậy bây giờ ta có thể đi được chưa? Tất nhiên là được. Mau mau cởi trói cho Giang công tử. Ta. Còn hắn thì sao? Tất nhiên là theo Giang công tử, cùng nhau rời đi. Mau. Sau này đã nhận tiền rồi, phải tra rõ rồi hãy làm việc. Hôm nay ta tạm tha cho ngươi. Sau này, ngươi biết phải làm thế nào rồi đấy. Biết rồi. Đi thôi. Đại nhân, rốt cuộc là chuyện gì thế này? Ngươi còn dám nói nữa hả? Đại nhân, sao lại hoảng hốt thế này? Xảy ra chuyện gì rồi? Trung Ly đại nho đã tới phủ nha, muốn gặp đại nhân. Trung Ly thực sự đã tới, mau mời vào. Vâng. Không biết Trung lão tới đây có việc gì? Ta có một tiểu hữu tên là Giang Hàn, không biết đã xảy ra hiểu lầm gì mà bị sai dịch bắt vào nha môn. Phiền bằng huyện lệnh thả người đi. Thực sự là vì Giang Hàn mà tới, lại còn gọi là tiểu hữu, ân vinh đáng ghét, hại ta khổ sở rồi. Trung Ly đại nhân xin chờ một chút, ta cũng vừa mới biết chuyện này, sẽ sai người đi hỏi xem là chuyện gì ngay đây. Trung lão sao lại ở đây? Mạnh cô nương, cũng là vì Giang Hàn mà tới sao? Không sai, thân phận tiểu thư đặc biệt, không thể dễ dàng lộ diện, chỉ có thể là ta tới. Ngươi chính là huyện lệnh Vân Dương sao? Ta là Mạnh Hồng Thương. Giang Hàn là đệ tử của ta, hôm nay vô cớ bị nha môn bắt đi. Nếu không có chuyện gì lớn, mong bảng đại nhân thả người đi. Nhà họ Mạnh, Mạnh Hồng Thương, kiếm thánh múa kiếm vang danh thiên hạ. Giang Hàn lại là đệ tử của Mạnh Hồng Thương, xong đời rồi. Cái này, thân phận của Giang Hàn này lại đặc biệt đến thế. Vậy nhà họ Cố và nhà họ Ân, chúng ta phải ăn nói thế nào đây? Ăn nói cái gì chứ? Nếu bọn họ thực sự có bản lĩnh thì tự đi tìm Giang Hàn mà gây chuyện. Sau này ngươi phải mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Loại tranh đấu này là thứ chúng ta có thể nhúng tay vào sao? Còn nữa, sau này đối với Giang Hàn phải khách khí một chút. Chỗ nào giúp được thì cố mà giúp. Theo ta thấy, nhà họ Ân chưa chắc đã thực sự áp chế được Giang Hàn. Tuân lệnh. Mạnh Hồng Thương, sao cô ta lại tới đây? Phần lớn là ý của Cửu muội. Xem ra muội muội này của bản cung thực sự đã để mắt tới Giang Hàn rồi. Đi thôi, chúng ta còn việc quan trọng hơn phải làm. Vâng. Đa tạ Trung Ly đại nhân đã ra tay cứu giúp. Ngươi không sao là tốt rồi. Việc ở đây đã xong. Tiểu tử xin mang theo 2 vò mỹ tiểu vừa mới ủ xong, mời Trung Ly đại nhân thưởng thức. Được. Lão phu ở vọng triều tiểu huyền quét dọn giường chiếu đợi sẵn. Các ngươi có việc cứ nói chuyện.
Lão Phu về trước đây. Cô ta chắc là do tiểu phú bà phái tới. Đa tạ cô nương đã ra tay cứu giúp. Xin hỏi quý danh của cô nương? Mạnh Hồng Thương. Người dùng kiếm khí múa đệ nhất kiếm thuật vang danh thiên hạ. Ta cứ ngỡ ngươi chỉ là một thương nhân có tài thơ phú, không ngờ rằng lại có tấm lòng hiệp nghĩa đến thế. Ngươi tuy không biết võ công, lần này lại rút đao tương trợ. Tấm lòng này, thời gian này nhiều người còn chẳng có được. Ta chỉ là muốn báo thù mà thôi. Nhưng hành động này vẫn quá mức liều lĩnh. Nếu không phải nhờ Vu Văn Hóa trời sinh thần lực, người bị đánh hôm nay chính là ngươi. Cô nương dạy trí phải. Nhưng ta rất thích thơ của ngươi. Ta ngưỡng mộ tài hoa của ngươi, càng ngưỡng mộ sự nhẫn nhịn, ý chí kiên định suốt mười mấy năm qua. Chỉ tiếc là cơ thể này của ngươi thật sự vô dụng. Cho dù có một lòng nhiệt huyết, cũng chỉ có thể trở thành một thư sinh yếu đuối. Chi bằng ngươi bái ta làm sư phụ, ta truyền cho ngươi võ nghệ, ngươi có nguyện ý không? Mạnh Hồng Thương nổi danh thiên hạ nhờ kiếm thuật. Nếu bái cô ấy làm sư phụ, chẳng phải là trực tiếp trở thành thiếu chủ của phái Hiển Tông sao? Không những có thể rèn luyện thân thể, lại còn có thêm một chỗ dựa. Giang Hàn phiêu bạt nửa đời, chưa gặp được minh sư. Nếu Mạnh cô nương không chê, ta nguyện bái cô nương làm sư phụ. Được. Từ hôm nay trở đi, ngươi chính là môn nhân phái Hiển Tông của ta. Đồng khí liên chi, một người gặp nạn, tám phương hỗ trợ. Sư phụ, xin hỏi, phái Hiển Tông chúng ta có bao nhiêu đệ tử? Hiển Tông trước kia có 3.000 đệ tử. Hiện nay, tổng cộng chỉ có 3 người. Bao nhiêu cơ? Trước kia tuy có 3.000 đệ tử, nhưng khi ta tiếp quản, lại thấy đệ tử trong môn phái kẻ tốt kẻ xấu lẫn lộn. Hiển Tông ta thu nhận người vốn dĩ thả thiếu còn hơn thừa, cho nên đã cắt giảm bớt một số. Được rồi, 7 ngày sau, ta đợi ngươi dưới chân núi Thúy Vân. Khi đó sẽ truyền thụ kiếm thuật cho ngươi, không cần tiễn. Sao mình lại cảm thấy mình như bị lừa thế nhỉ? Ngươi nghĩ sao? Ta không biết. Độ cồn này ước chừng chỉ tầm 30-40 độ. Dụng cụ trưng cất thời này vẫn còn nhiều thiếu sót, nhưng cũng coi như là rượu mạnh rồi. Công tử, rượu này thơm quá. Mùi vị thế nào? Muốn biết hả? Cứ uống thử một ngụm là biết. Công tử, rượu này mạnh thật. Ta chưa từng uống loại rượu mạnh thế này bao giờ. So với cái này, Túy Thiên Tiên thì sao? Ta cũng chưa từng uống. Công tử, thứ này ngon thật. Vu Văn Hóa, Giang Hàn, Giang Hàn ca ca, sao mấy ngày nay huynh không tới tìm muội? Chúng ta đã hủy hôn rồi. Ta tìm ngươi làm gì chứ? Nhưng mà dù là đã hủy hôn, thế nhưng vẫn có thể giống như trước đây. Muội có thể làm muội muội của huynh cả đời. Huynh cũng có thể yêu thương, bảo vệ muội như một người ca ca, giống như trước đây. Nhìn ngươi cùng Ân Vinh thành đôi thành cặp sao? Giang Hàn ca ca, này Giang Hàn ca ca, nước hoa làm tốt lắm, rất nhiều cô gái thích lắm đó. Cái nước hoa ám hương đó, huynh làm cho ai thế? Sao không mau tặng ta vài bình đi? Làm cho cô gái nào chứ? Ta làm là để kiếm tiền. Chẳng lẽ ngươi tưởng là làm vì ngươi sao? Huynh, ta biết huynh tức giận vì chuyện hủy hôn, nhưng chẳng phải bây giờ ta đang tới nói chuyện với huynh rồi sao?
Ta đã gọi huynh là ca ca rồi, sao huynh còn dùng giọng điệu đó nói chuyện với ta? Chuyện huynh đánh đệ đệ ta còn chưa tính sổ với huynh đâu đấy. Nếu ngươi thực sự rảnh rỗi thì đi tìm chỗ khác mà chơi, ta còn phải làm việc. Huynh có ý gì? Huynh không cần muội làm muội muội nữa sao? Ta đã nói từ lâu rồi, chúng ta không cần làm huynh muội. Được, không làm huynh muội thì thôi, ai thèm làm huynh muội với huynh chứ. Tốt nhất là ta và huynh cắt đứt quan hệ. Tốt nhất là như vậy. Đồ đàn ông hẹp hòi, không biết tốt xấu, cả đời này cũng đừng hòng tìm được lương duyên. Tại sao ta phải tìm lương duyên? Hắn có tìm được lương duyên hay không thì liên quan gì tới cô? Đến lượt cô ở đây nói ra nói vào sao? Dung mạo, khí chất này, ta vậy mà không bằng một nửa. Cô là ai? Ta nói chuyện với Giang Hàn, liên quan gì tới cô? Giang Hàn, chúng ta tìm chỗ nào đó nói chuyện đi. Tần cô nương, chúng ta qua bên kia đi. Vu văn hóa. Cầm trà ta mua theo. Các người, cô gái này là người lần trước tới ủng hộ, hóa ra là bám được nữ tử danh môn. Hèn gì lại đối xử với ta như vậy? Giang Hàn đáng ghét, chắc chắn là trộm thơ của cha ngươi mới chiếm được trái tim người ta. Ta nhất định sẽ vạch trần ngươi. Sao bọn họ vẫn còn liên lạc? Chẳng lẽ Giang Hàn bộc lộ tài năng? Cố Tích Nhu hối hận vì hủy hôn nên tới tìm Giang Hàn. Giang Hàn liệu có chấp nhận cô ta không? Tần cô nương mời uống trà. Tần cô nương. Được, ta uống. Tránh đêm dài lắm mộng, ta phải nhanh chóng thu phục Giang Hàn. Tần cô nương, ta nghe muội muội ta kể lại, hôm đó đa tạ cô đã ra tay cứu giúp, nếu không ta cũng không thể ra khỏi nha môn nhanh như vậy. Không có gì, dù không có ta, Trung Ly Đại Nho cũng sẽ cứu người ra thôi. Thực ra hôm nay ta còn có chuyện quan trọng hơn muốn thương lượng với ngươi. Nước hoa của ngươi thực sự rất tốt, ngươi có từng nghĩ tới việc làm lớn hơn chưa? Chuyện này là đương nhiên. Ta muốn mua thêm một trạch viện lớn hơn, tiện thể xây thêm một xưởng sản xuất. Thế nhưng chi phí ban đầu quả thực không nhỏ. Ta bán nước hoa tuy kiếm được tiền nhưng vẫn chưa đủ. Chẳng lẽ cô nương có ý muốn góp vốn? Ngươi thấy ta nên góp thế nào? Quý nhân đây rồi. Xây xưởng ban đầu, thuê nhân công, mua hoa, mua rượu, còn phải mua bình và các thứ khác. Khoản đầu tư quả thực không nhỏ. Vậy đi, Tần cô nương, 2.000 lượng bạc, 1/10 thế nào? Tuy có hơi đắt, nhưng khi xưởng xây xong, ta còn có thể làm ra loại rượu ngon hơn cả Túy Thiên Tiên. Ta cam đoan, rượu này bán chắc chắn sẽ chạy hơn cả nước hoa nữa. Như vậy, năm đầu tiên chúng ta đã có thể thu hồi vốn, năm thứ hai là bắt đầu sinh lời rồi. Được, ta góp 3 phần. Không, 4 phần. Tần cô nương quả nhiên là người tinh tường. Nếu đã tin tưởng ta đến thế, ta cam đoan, năm thứ hai của cô chắc chắn sẽ kiếm được 1 vạn lượng bạc. Hơn nữa, ta còn rất nhiều con đường kiếm tiền khác. Ngày mai, ta sẽ đích thân tới Thúy Vân Uyển, cùng cô và Trung lão bàn bạc chi tiết. Được. Muốn thu phục Giang Hàn, xem ra chỉ có thể đánh vào sở thích của hắn trước. Cô nương này sao nhìn chỗ nào cũng ngốc nghếch thế nhỉ?
bạc ta sẽ phái người đưa tới ngay. Còn mảnh đất xây xưởng kia cũng không cần mua đâu. Cha ta có một mảnh đất, có thể cho ngươi xây xưởng ngay lập tức. Không được, cô nương, cô đã bỏ vốn vào rồi. Mảnh đất đó vẫn nên để ta bỏ tiền ra thuê thì hơn. Dù sao, đó cũng là đất của Lạnh Tôn. Không sao đâu, cha ta sẽ không để ý đến mảnh đất nhỏ đó đâu. Chúng ta hiện tại có tính là bằng hữu không? Là huynh muội khác cha khác mẹ. Vậy ta có thể hỏi ngươi, tại sao hôm đó ngươi lại tới Thanh Lâu không? Đáng ghét. Thế nào? Ân Lang, Giang Hàn thật quá đáng. Hắn lại dám tìm một nữ tử khác tới chọc tức ta. Đồ vô dụng, ngay cả chuyện nhỏ thế này cũng không làm xong. Không sao, việc này không thành, chúng ta tìm cách khác vậy. Tiên sinh, Giang Hàn công tử tới rồi. Mau vào đi. Trung Ly đại nhân. Phụ thân. Nghịch tử, ngươi tới đây làm gì? Con cũng là tới tặng rượu cho Trung lão. Trước đây, con nói với Trung lão là con muốn ủ rượu. Nay rượu đã ủ xong, nên mang tới 2 vò. Một là mời Trung lão nếm thử mỹ tiểu, 2 là cảm tạ Trung lão đã ra tay cứu giúp tại nha môn hôm trước. Không có gì. Đây có phải là lời đứa con trai ngốc nghếch của ta có thể nói ra không? Nó học ủ rượu từ khi nào vậy? Tần tiểu thư đâu? Hôm qua trò chuyện rất vui vẻ, đã hẹn hôm nay cùng nhau thưởng thức mỹ tiểu. Thu Thủy, mau đi mời tiểu thư. Tuân lệnh. Rượu thơm quá. Đã có tên chưa? Rượu này tên là Hàn Miên. Hàn Miên sao? Trong lòng hắn có mình. Tốt quá rồi. Hàn Miên, tên hay lắm. Lão phu phải nếm thử trước mới được. Rượu ngon hơn Túy Thiên Tiên gấp mấy lần. Nào, hôm nay không say không về. Được. Cạn. Trung Ly đại nhân tiểu lượng thật cao. Vậy hôm nay tiểu tử xin liều mạng cùng đại nhân vậy. Cần gì phải gọi là đại nhân? Ta tuy lớn tuổi hơn ngươi, nhưng trình độ thơ từ của ngươi không hề kém cạnh ta. Ta gọi ngươi là Giang Hàn lão đệ. Ngươi gọi ta một tiếng Trung Ly lão ca, thế nào? Chuyện này, nghịch tử này mà đồng ý, xét về vai vế, chẳng phải thành sư thúc của ta rồi sao? Nghịch tử, tuyệt đối không được làm chuyện ngu ngốc này. Được thôi, Trung Ly lão ca, cảnh đẹp ý vui thế này, ngươi và ta hãy cùng uống rượu làm thơ. Vậy hôm nay chúng ta hãy cứ uống cho thỏa thích. Nào. Uống tiếp. Cạn.
The film was translated and narrated by M Media. Rót rượu. Khui thêm vào nữa. Được. Hôm nay tuy có mỹ tiểu, nhưng lại không có thơ từ giúp vui. Chẳng phải là mất hứng sao? Giang Hàn, tài thơ của ngươi rất xuất sắc. Chi bằng là một bài thơ góp vui đi. Lão ca, đề thơ là gì đây? Hôm nay uống rượu cao hứng. Vậy đương nhiên là lấy rượu làm đề rồi. Xem ra vẫn là đang thử thách mình. Đã vậy thì ta xin mạn phép. Cái đó, Trấn Thanh, có thể mài mực viết thay cho ta không? Thằng nhãi, đợi về nhà rồi ta tính sổ với ngươi. Được. Bài thơ này tên là Tích Tôn Không. Quân bất kiến, Hoàng Hà chi thủy, thiên thượng lai. Bồn lưu đáo hải, bất phục hồi. Cao đường minh kính, bi bạch phát. Triệu như thanh ti, mộ thành tuyết. Thơ hay. Đây là thơ do con trai ta làm ra sao? Nhân sinh đắc ý, tự tận hoan. Mạc sử kim tôn, không đối nguyệt. Thiên sinh ngã tài, tất hữu dụng. Thiên kim tán tận, hoàn phục lai. Phanh dương tể như thả vi lạc. Hội tu nhất ẩm, tam bách bôi. Quá hay. Hội tu nhất ẩm, tam bách bôi. Tần cô nương, Trung tiên sinh, giữ quân ta nhất khúc. Thỉnh quân vị ngã, Quỳnh nhị thính. Trung cổ soạn ngọc, Hà túc quý. Đãn nguyện trường túy, bất nguyện tình. Cổ lai thánh hiền, giai tịch mịch. Duy hữu ẩm giả, lưu kỳ danh. Trong lòng hắn thực sự có mình. Chủ nhân Hà Vi, ngôn thiểu tiên. Kính tu cô thủ, đối quân trước. Ngũ hoa mã, thiên kim kiều. Hồ nhi tương xuất, hoán mỹ tiểu. Giữ nhĩ đồng tiêu, vạn cổ sâu. Hay. Lão đệ, văn tài kinh thế, người lại nhẫn nhịn suốt 10 mấy năm, thực sự khiến ta phải thán phục không thôi. Con trai ta vậy mà thực sự giấu nghề hơn 10 năm. Chẳng lẽ việc ta thường xuyên đánh mắng nó mới khiến nó oán hận ta như vậy? Hôm nay cảm xúc dâng trào đến thế này, chỉ bằng ngươi và ta kết làm huynh đệ khác họ. Được. Vậy chúng ta bái thiên địa trước, rồi hãy bàn chuyện làm ăn. Được. Uống rượu thôi. Bài rất hay. Tần cô nương. Không được, quá nhanh rồi. Nghịch tử, người đang nói bậy bạ gì thế? Thầy, nghịch tử không thắng nổi tiểu lực,
Lời lẽ đường đột, mong thầy rộng lòng bao dung. Ta đưa nó về ngay đây. Sẽ nghiêm khắc dạy bảo. Không sao. Cùng ta uống thêm một chén nữa. Nhân sinh đắc ý, tu tận hoan. Mạc Sử Kim Tôn, không đối nguyệt. Hóa ra huynh ấy còn muốn kinh doanh rượu. Lại thêm một cách để trói buộc huynh ấy bên cạnh mình rồi. Xem ra lão phu hôm nay phải mang bài thơ Giang Hàn viết về kinh đô thôi. Nếu không sẽ lỡ mất buổi bình chọn thi tập năm nay. Tiểu thư, cáo từ. Con về nhà trước đi. Tại sao, cha? Con gái con lứa cứ không chịu ở nhà. Con có biết mẹ con lo lắng cho con thế nào không? Vậy được thôi. Vậy hôm nay con về trước. Vài ngày nữa con lại đến chỗ nhị ca. Cha. Đừng gọi ta là cha. Người mới là cha ta thì có. Có phải vì chuyện nước Hoa trước đó không? Cũng không cần phải như vậy chứ. Con nhắc nhở người, đừng có làm loạn vai vế. Con và Trung lão là huynh đệ kết nghĩa đấy. Theo vai vế mà nói, người nên gọi con một tiếng sư thúc. Bớt nói mấy lời nhảm nhí đó đi. Ta hỏi ngươi, tại sao lại nhẫn nhịn? Ta đâu có nhẫn nhịn, mà là mới đến không lâu. Tất cả đều là vì nhà họ Giang chúng ta. Tại sao lại vậy? Người tuy là người đứng đầu, nhưng nhiều lần thi cử không đỗ. Đại ca lại không phải là cái loại biết đọc sách, còn nhẫn nhịn để bọn họ ức hiếp. Chính là vì họ dẫm đạp con xuống thấp bao nhiêu, thì bây giờ phải nâng con lên cao bấy nhiêu. Không ngờ trong lòng con lại có mưu tính như vậy. Vì nhà họ Giang chúng ta chịu chút ủy khuất này có đáng là bao? Sao lại khách sáo thế? Cái lại này là vì trước đây ta có quá nhiều hiểu lầm với con, khiến con phải chịu ủy khuất rồi. Ta thật không xứng làm cha. Không sao, con cũng là lần đầu làm con trai mà. Sau này có dự định gì không? Ta biết con làm ăn khá tốt, nhưng đạo thương nhân suy cho cùng cũng không thể lên mặt bàn được. Thương nhân bình thường đương nhiên là không được. Tính cách của con lại không hợp với quan trường. Nếu mạo muội bước vào, e là mất mạng như thế nào cũng không biết. Nhưng nếu con giàu có một phương thì sao? Vậy thì lại khác. Thôi bỏ đi, con cứ tùy ý mà làm. Cha trước đây không quản con, bây giờ đương nhiên cũng không có quyền quản con nữa. Có thời gian thì về thăm mẹ con. Bà ấy thường xuyên nhớ đến con. Vâng. Giang phủ. Sao lại chỉ có mình ngươi đến thế?
Sư phụ ta đâu? Ý huynh là Hồng Thường sao? Cô ấy có việc, đã rời khỏi Vân Dương rồi. Còn Trung lão đã đến kinh đô, tham dự buổi giám định thơ từ năm nay. Đi hết rồi sao? Ta còn định nhờ sư phụ dạy kiếm thuật, tiện thể cùng Trung lão bàn chuyện làm ăn rượu chè nữa. Vậy hôm nay ngươi đến đây vì chuyện gì? Ta muốn đưa huynh đi xem mảnh đất chúng ta xây xưởng. Chẳng phải trước đó huynh nói muốn làm ăn rượu chè sao? Chúng ta đi xem mảnh đất đó, xem có đủ rộng không. Nếu đủ rộng, một mảnh là đủ rồi. Còn có thể tiện thể xem qua phần trăm lợi nhuận rượu. Có tiền đúng là tùy hứng. Nếu như ta mà chinh phục được cô nàng tiểu phú bà này, chẳng phải là có thể ăn cơm mềm rồi sao? Huynh ngẩn ngơ làm gì? Đi thôi. Thế này không hay lắm đâu. Bị người khác nhìn thấy, sợ là sẽ bị bàn tán. Ta còn chẳng để tâm, huynh để tâm làm gì? Phải rồi. Đây là tiền cổ phần nước Hoa của chúng ta, tổng cộng 8.000 lượng. Huynh đếm thử xem. Thơm quá. Ta nói là trên người cô nương thơm quá. Was translated and narrated by M Media. Nhưng ngân phiếu còn thơm hơn. Cô nương đã thương lượng với Lạnh Tôn chưa? Mảnh đất này cho ta thuê giá bao nhiêu? 1 năm 500 lượng. 500 lượng sao? Mảnh đất lớn thế này mà 1 năm chỉ 500 lượng, rẻ quá rồi. Không sao đâu. Dù sao chỗ đó để hoang cũng là để hoang. Nếu cái thứ đó của huynh mà thực sự kiếm được tiền thì cũng tốt. Vậy được, chúng ta cân nhắc xem xưởng ủ rượu này nên xây ở đâu nhé. Ta thấy là tuyệt quá. Trốn hoang sơn dã lĩnh này sao lại nhiều người thế này? Thơ hay. Đâu ra lắm kẻ phiền phức thế này. Đi xa chút đi, đừng làm phiền ta và Giang Hàn tản bộ. Trời đất, thi hội Vân Dương chẳng lẽ tổ chức ở đây sao? Chu Vận cô nương mà ngươi còn chưa gặp, thật mất mặt. Tích Nhu, đó chẳng phải là Giang Hàn sao? Xem kìa, bề ngoài thì đối đầu với ta, thực ra lại sớm đã ở đây chờ đợi. Đúng là kẻ tiểu nhân, nói một đằng làm một nẻo. Đến đúng lúc lắm. Hắn vừa đến đã chứng minh hắn chỉ là hạng mua vui lấy lòng đám đông. Đi, qua đó trêu chọc hắn một phen. Giang Hàn, họ là bằng hữu của huynh sao? Tần cô nương, chúng ta về thôi. Giang Hàn, sao ngươi lại ở đây? Đây chẳng phải tiểu thư Phủ Quốc công hôm nọ ngồi trên xe ngựa đạp tuyết bạch câu sao? Hai người họ lén lút hẹn hò ở nơi vắng vẻ. Chẳng lẽ Giang Hàn đã bám được vào Phủ Quốc công rồi? Chỗ này ta đã thuê rồi, tại sao ta không thể ở đây? Con trai của Giang Trấn Thanh đúng là kẻ bận rộn. Hôm nay thi hội của Vân Dương Thi xã bọn ta, nghe nói người tài hoa xuất chúng, có gan tham gia không? Không hứng thú? Là không hứng thú hay là không dám? Đúng vậy, nghe nói ngươi còn là người đứng đầu của thi xã Thúy Vân Uyển, lại còn vào lúc tiệm nước Hoa khai trương, xuất khẩu thành thơ. Sao bây giờ lại không dám nữa? Chẳng lẽ những bài thơ đó không phải do ngươi tự viết? Sợ tham gia rồi, lộ tẩy sao? Ngươi có phải bị bệnh thần kinh không? Ta đâu phải người trong thi xã của các ngươi, tại sao phải tham gia? Tiền thưởng có 1.000 lượng bạc. Hoa khôi Chu Vận cũng sẽ đến. Nếu ngươi có thể tại thi hội áp đảo quân hung, không những lấy được 1.000 lượng bạc đó, biết đâu còn có thể chiếm được trái tim Hoa khôi Chu Vận. Trái tim của Chu Vận sớm đã là của ta rồi. Ngại quá, tiểu gia không hứng thú. Các ngươi tự chơi đi. Bọn ta đã nói đến mức này rồi. Giang Hàn, không phải ngươi sợ rồi chứ? Bọn ta cũng không làm khó ngươi.
Chỉ cần ngươi nói trước mặt mọi người ta không bằng Ân công tử, bọn ta sẽ để ngươi đi. Ta không bằng hắn sao? Chẳng lẽ không phải sao? Cả huyện Vân Dương ai cũng biết ngươi học văn luyện võ, kinh doanh, học y đều không làm nên trò trống gì. Nếu không phải ngươi đạo văn thơ của cha ngươi khiến Trung lão yêu mến, thì dựa vào ngươi mà mở được tiệm nước hoa sao? Cố tiểu thư nói có lý lắm. Trước đây chưa từng nghe Giang Hàn có tài cán gì. Chẳng lẽ bà Trường Tương Tươi kia thực sự là đạo văn? Đạo văn viết thay tuy không phải tội danh gì quá lớn, nhưng Giang Hàn dù sao cũng là con trai người đứng đầu thư viện Ám Hương, sao có thể làm chuyện vô liêm sỉ này? Giang Hàn, lời đã nói đến mức này rồi, ngươi còn định đi sao? Là đạo văn hay là cố tình coi thường Vân Dương thị xã bọn ta? Các ngươi cứ nhất quyết ép ta tham gia thi hội này sao? Nếu ngươi thực sự có tài thì hãy tự chứng minh trong sạch đi. Ân công tử nói không sai. Giang Hàn, nếu ngươi thực sự có tài thì sẽ không sợ tham gia thi hội này. Ngươi không dám tham gia, chẳng phải vì sợ lộ tẩy bản thân là kẻ thùng rỗng kêu to sao? Là kẻ thùng rỗng kêu to, đúng vậy. Nói năng không bằng không chứng, chính là vu khống. Ta chỉ là nghi ngờ hợp lý mà thôi. Nếu ngươi làm được bài thơ hay, ta Chu Khang lập tức xin lỗi ngươi. Xin lỗi thì nhẹ quá, chi bằng quỳ xuống dập đầu cho ta 10 cái. Thật quá đáng. Ta là cử nhân, thấy quan không bái, sao có thể dập đầu trước ngươi? Vậy nếu ta sáng tác được thơ hay, các ngươi định xin lỗi thế nào đây? Ngươi mà làm được bài thơ tuyệt mỹ, ta không những quỳ xuống trước ngươi mà còn dâng lên 1.000 lượng bạc. Được, vậy ta không khách sáo nữa. Giang Hàn, còn không về sao? Cô nương xinh đẹp quá. Tần cô nương, đợi ta một nén nhang. Có kẻ đưa mặt đến cho ta tát. Đợi ta tát xong rồi về. Được, ta chép giúp huynh. Đi, ra vẻ ghê thật, để xem hắn có bản lĩnh gì. Hai người này rốt cuộc có quan hệ gì? Chẳng phải nói Giang Hàn không làm nên trò trống gì, bị Cố Tích Nhu từ hôn rồi sao? Ta thấy bây giờ hắn sống cũng không tệ. Đâu chỉ không tệ, ta thấy hai người cùng dạo chơi Sơ Lâm, e là sớm đã tâm đầu ý hợp. Vậy chuyện từ hôn ầm ĩ xôn xao dạo trước, không phải do Giang Hàn chủ động từ hôn đấy chứ? Các ngươi nói bậy bạ gì đó? Giang Hàn cũng xứng từ hôn ta sao? Chư vị, ta đã đến tham gia thi hội. Vậy đề tài thi hội lần này là gì đây? Cuối cùng cũng mắc câu rồi. Hôm nay sẽ để ngươi lộ nguyên hình. Thi hội Vân Dương thị xã không có đề tài cố định, tùy ý cảm nhận và suy ngẫm. Những gì nghe thấy, những gì cảm nhận được đều có thể làm thơ. Được, nếu đã được mọi người tán tụng như thế, chi bằng ngươi hãy bắt đầu trước đi. Muốn trì hoãn thời gian sao? Xem ra tên phế vật này chẳng làm nổi câu thơ nào ra hồn đâu. Nếu chủ công tử cần thời gian suy nghĩ, vậy để ta bắt đầu trước. Xin tặng một bài Lãng Đào Xa. Hàm tiếu ẩm nhất trung, thả đối đông phong. Thanh minh tế vũ, thủy trùng trùng. Phân biệt thời trường, tương tụ đoàn. Ly hận vô chung. Hay quả là thơ hay. Đúng là thơ hay. Tài năng của Ân công tử thật khiến người ta thán phục. Đa tạ lời khen của các vị. Giang công tử đã nghĩ ra chưa? Nghĩ thì đã nghĩ ra rồi. Chỉ là ta sợ nếu tùy hứng xuất khẩu thành thơ, sau này các ngươi sẽ không dám làm thơ nữa đâu. Giang Hàn, đừng nói mấy lời khó hiểu, giả thân giả quỷ nữa. Dáng vẻ này của ngươi khiến bọn ta buồn nôn. Được, vậy tại hạ xin làm một bài Điệp Luyến Hoa.
Hoa thoái tàn hồng, thanh hạnh tiểu, yến tử phi thời, lục thủy nhân gia nhiễu. Cũng có chút trình độ, nhưng không nhiều. Đúng là không nhiều. Chi thượng liễu miên suy hiệu thiểu, thiên nhai hà sứ, vô phương thảo. Các ngươi nhìn ta làm gì? Tích Nhu, ngươi nghe hiểu chưa? Giang Hàn rõ ràng đang nói, dù đã từ hôn với ngươi, thiên hạ này cũng chẳng thiếu mỹ nhân. Ngươi là đồ khốn. Tường lý thua thiên, tường ngoại đạo, tường ngoại hành nhân, tường lý gia nhân tiếu. Tiếu tiệm bất văn, thành tiệm tiễu. Đa tình khước bị, vô tình não. Hay thơ hay. Đồ không có mắt nhìn, nói bậy bạ gì đó. Ân công tử và Cố tiểu thư đã đính hôn rồi. Ai có thể chấp nhận việc một người đàn ông khác viết thơ cho vị hôn thê của mình trước mặt mọi người chứ? Tích Nhu, Giang Hàn đang nói người có mắt như mù đấy. Từ ngữ ở trình độ này, ngay cả Ân công tử cũng khó mà làm ra được. Giang Hàn lần này đã hoàn toàn buông bỏ ngươi rồi. Hắn vậy mà thật sự có thể làm ra những vần thơ như vậy. Chẳng lẽ trước đây thật sự là ta nhìn lầm rồi sao? Bài thơ này vừa xuất hiện, Giang Hàn e là sẽ trở thành đệ nhất tài tử huyện Vân Dương. Chi thượng liễu miên suy hiệu thiểu, thiên nhai hà sứ, vô phương thảo. Hai câu này đúng là thần kỳ. Bài thơ này nếu chuyển ra ngoài, chắc chắn sẽ được đưa vào thi tập của triều đình. Chu Khang, ngươi vừa nãy nghi ngờ tài hoa của Giang công tử, bây giờ ngươi còn gì để nói không? Thật là vô lý. Lần này không những giúp Giang Hàn tự chứng minh, ta còn trở thành kẻ làm nền cho hắn. Giang Hàn, ngươi thật đáng mất mạng. Hai vị, có phải nên xin lỗi rồi không? Giang huynh quả thực có tài. Vừa nãy là ta nghi ngờ huynh, là ta sai rồi. Giang công tử, là ta không đúng, không nên nghi ngờ tài hoa của huynh. Giao kèo lúc nãy hình như không phải như vậy thì phải. Các ngươi phải là quỳ xuống xin lỗi ta. Giang Hàn, tha được thì nên tha, đừng làm quá đáng, đừng có được đằng chân lên đằng đầu. Nói nhảm. Nếu ta không làm ra những vần thơ hay như vậy, thì ta phải gánh chịu những lời nhục mạ như thế nào? Trước là danh tiếng của ta bị hủy hoại, sau đó cha ta sẽ trở thành một trò cười. Nếu như phỉ báng người khác, chỉ cần một lời xin lỗi nhẹ tanh, vậy hôm nay họ dám phỉ báng ta đạo văn, ngày mai họ sẽ dám phỉ báng ta lộng hành vô pháp. Giang công tử nói đúng. Chu Khang, ngươi mau dập đầu đi. Chu Khang, ngươi nói quá đáng rồi. Hay là mau quỳ xuống dập đầu đi. Giang công tử vừa nãy đắc tội, còn ngươi thì sao? Giang Hàn, ngươi nhất định phải làm đến mức này sao? Ta Giang Hàn xưa nay vẫn vậy. Ngươi kính ta một thước, ta trả người một trượng. Đường đường là Ân công tử, chẳng lẽ lại là kẻ tiểu nhân nuốt lời sao? Giang Hàn, là ngươi ép ta. Giang công tử, ta sai rồi. Cố Tích Nhu, ngươi nhìn rõ chưa? Người phu quân mà ngươi cất công chọn lựa, vậy mà lại quỳ xuống trước kẻ phế vật mà ngươi từng coi thường. Đúng là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Tích Nhu, nhạt nhẽo. Chư vị, hôm nay Giang mỗ quả thực có việc bận, xin phép đi trước. Hôm khác đến tiệm ta mua nước hoa, ta sẽ giảm giá cho các vị. Được, Tích Nhu, được.
Tích Nhu, ngươi thế nào rồi? Chủ tử, theo tin tức ta tra được, nhà họ Ân luôn dùng sáp thơm để giúp Tam điện hạ kiếm bạc, nhưng sổ sách của họ làm rất kín kẽ, thuộc hạ không thể tìm ra sơ hở. Ta nói lão Tam, lấy đâu ra nhiều tiền bạc để mua chuộc lòng người thế? Lần này đến huyện Vân Dương, quả nhiên đã rõ rồi. Chủ tử, nhà họ Ân ở huyện Vân Dương, quan hệ chằng chịt. Muốn động vào họ, hay là không dễ. Tứ tỷ, muội nói với tỷ chuyện này. Giang Hàn là người của muội rồi. Muội có biết điều này nghĩa là gì không? Giang Hàn tuy tài hoa xuất chúng, nhưng hắn chỉ là một thường dân. Phụ hoàng và các đại thần trong triều sẽ không đồng ý đâu. Phụ hoàng sao? Nàng là công chúa. Ta chưa từng nói với huynh sao? Nàng từng nói với ta sao? Tâm hồn này phải rộng lớn đến mức nào đây? Tự dưng nhặt được một cô vợ công chúa. Không quan trọng, huynh biết bây giờ là được rồi. Kiểu muội, muội có nghe ta nói không đấy? Muội nghe mà. Nhưng bản thân muội quả thực không còn cách nào khác mà. Nhưng muội biết, tứ tỷ chắc chắn có cách, đúng không? Dù sao thì chuyện gì cũng không làm khó được tứ tỷ của muội. Tứ tỷ, bây giờ gọi tứ tỷ vẫn còn quá sớm. Giang Hàn, ngươi có biết làm phò mã cần phải chú ý những gì không? Phò mã cùng là công chúa, tại sao áp lực từ cô ấy lại mạnh đến vậy? Không biết. Triều ta tuy không có luật lệ nam tử không được vào thanh lâu, nhưng thân là phò mã nếu vào thanh lâu, nhẹ thì đánh 80 trượng, nặng thì bị bỏ, diệt tam tộc. Sao cô ấy lại biết? Tứ tỷ, chuyện này ta đã sớm hỏi huynh ấy rồi. Ý của huynh ấy là huynh ấy vào thanh lâu là để tìm hoa khôi đó, quảng bá việc kinh doanh nước hoa. Tỷ thử nghĩ kỹ xem, huynh ấy tay trắng lập nghiệp, không nơi nương tựa, làm ăn khó tránh khỏi phải đi đường tắt một chút. Ta thấy muội đúng là bị hắn ta mê hoặc đến mất trí rồi. Kiểu muội là người ta nhìn lớn lên từ nhỏ. Trong số các huynh đệ tỷ muội, muội ấy là công chúa được phụ hoàng cưng chiều nhất. Nếu ngươi muốn trở thành phò mã của muội ấy, phải thoát khỏi thân phận thường dân trước đã. Xin tứ công chúa chỉ giáo. Khoa cử hoặc tòng quân, chọn một trong hai. Tứ tỷ, tỷ làm vậy chẳng phải là đang làm khó huynh ấy sao? Cho dù có đỗ đạt khoa cử, theo luật lệ triều ta, Trạng Nguyên được bổ nhiệm xuống địa phương phải từng bước tích lũy kinh nghiệm, ít nhất cũng phải mất 5 năm. Còn tòng quân, xa trường hiểm nguy, vào sinh ra tử. Ngộ nhỡ huynh ấy có mệnh hệ gì, muội biết phải làm sao? Tứ tỷ, muội không chọn cái nào cả. Vậy thì chỉ còn một con đường duy nhất. Giang Hàn, ngươi có nguyện ý làm việc cho bản cung không? Không biết tứ công chúa muốn tại hạ làm việc gì? Ngươi không lạ gì nhà họ Ân chứ? Nhị phòng nhà họ Ân hiện đang là chủ bộ phủ kinh đô, là người dưới trướng Tam hoàng tử. Tam hoàng tử vẫn luôn tranh giành ngôi vị thái tử với Đông cung. Hắn thu gom tiền bạc, mua chuộc lòng người, kết bè kéo cánh, mà nguồn tiền của hắn chính là từ nhà họ Ân. Kiểu muội không chỉ là ruột thịt với thái tử, bản cung và thái tử cũng lớn lên cùng nhau, tình cảm vô cùng sâu nặng. Nếu ngươi có thể giúp bản cung trừ khử nhà họ Ân, chặt đứt nguồn tài chính của Tam hoàng tử, dù là dưới trướng bản cung hay dưới trướng thái tử, ngươi cứ tùy ý lựa chọn. Ta, tứ công chúa, đây là cuộc chiến tranh giành ngôi vị đấy. Ta chỉ là một thường dân bình thường thôi.
Nếu người thành thân với kiểu muội của ta, đương nhiên sẽ là người của hoàng tộc, tranh giành ngôi vị là chuyện sớm muộn. Cho dù ngươi không muốn, có lão tam ở đó, ngươi và kiểu muội cũng không thành thân được đâu. Nếu ngươi không có gan, thì coi như hôm nay chưa từng có chuyện gì xảy ra. Bản cung sẽ đưa kiểu muội về, trở lại kinh đô, còn ngươi cứ tiếp tục ở lại huyện Vân Dương này, làm một thương nhân tài tử đi. Tứ tỷ, thật sự chỉ còn cách này thôi sao? Muội muội, kể từ khoảnh khắc chúng ta sinh ra trong hoàng tộc, rất nhiều chuyện đã định sẵn là không thể thay đổi. Cho dù hôm nay không có Giang Hàn, thì cũng sẽ có Lý Hàn, hay là Vương Hàn. Giang Hàn, ngươi đã suy nghĩ kỹ chưa? Không phải bản cung ép ngươi, bản cung nói cho ngươi biết, nhà họ Ân đã nhắm vào công thức nước hoa của ngươi rồi. Nếu ngươi không ngoan ngoãn giao ra, cho dù ngươi có tìm cha ngươi giúp đỡ, đừng nói là công thức, ngay cả mạng của ngươi cũng khó mà giữ được. Tứ công chúa, vì sao lại quyết đoán như vậy? Theo tin tức chúng ta nhận được, ban đầu nhà họ Cố ra tay với Vu Vân, chính là do Ân Vinh đứng sau bày mưu tính kế, để khiến ngươi phải ngồi tù, hòng chiếm đoạt công thức. Chỉ là được Trung lão và Mạnh tiểu thư ngăn cản. Được, nếu ta đồng ý, tứ công chúa có cách nào trừ khử nhà họ Ân không? Đưa công thức nước hoa của ngươi ra, bản cung sẽ quảng bá khắp thiên hạ. Đến lúc đó sáp thơm của nhà họ Ân một bình cũng đừng hòng bán được. Chưa nói đến công thức nước hoa này là gốc rễ lập nghiệp của ta. Tứ công chúa, cách của người chậm quá rồi. Ta tuy chưa từng tham gia vào cuộc chiến ngôi vị, nhưng cũng hiểu đạo lý đêm dài lắm mộng, đánh một đòn chí mạng. Giang Hàn, huynh đừng có nói bậy nữa. Nàng yên tâm, ta không phải kẻ nói suông, nhưng ta có một diệu kế, có thể khiến nhà họ Ân lộ sơ hở. Nói nghe xem. Nếu nhà họ Ân kiếm tiền cho Tam hoàng tử, chắc chắn sẽ không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội kiếm tiền nào. Ta có một bí phương ủ rượu, có thể khiến rượu nồng đượm hương thơm, vượt xa mọi loại mỹ tiểu trên đời. Lời này là thật sao? Tất nhiên là thật, tứ tỷ. Trước đây, muội từng có dịp uống cùng Trung lão, hơn nữa Giang Hàn còn làm một bài thơ cho loại rượu đó nữa đấy. Xem ra tên nhóc này nắm giữ không ít thứ hay ho. Nếu thật sự thành thân với kiểu muội, để hắn hợp tác với triều đình, biết đâu có thể kiếm được không ít bạc cho quốc khố. Chỉ cần ta đem bán nó ra, chắc chắn sẽ gây ra một trận sóng gió. Đến lúc đó, điện hạ phái người tung tin, nói là có ý muốn hợp tác với ta, nhà họ Ân chắc chắn sẽ đỏ mắt không ngồi yên được. Nghe cũng được đấy. Vậy thì thử xem. Giang phủ. Cảm ơn. Đây là đang ủ rượu sao? Hai vị đến để mua nước hoa hả? Hôm nay ta hơi bận, nên tạm thời không buôn bán. Nhị ca, đó là gia chủ nhà họ Ân. Nhanh như vậy đã tìm đến tận cửa rồi. Giang công tử, ngưỡng mộ đã lâu. Lão phu là Ân Thiên Chu, đây là con trai ta, Ân Liên Hoành. Hôm nay mạo muội ghé thăm, là muốn bàn với Giang công tử một vụ làm ăn. Hiện tại ta không rảnh, có chuyện làm ăn gì thì nói nhanh lên. Được, vậy ta xin đi thẳng vào vấn đề. Nước hoa của Giang công tử rất có thị trường. Lão phu nguyện bỏ ra 1 vạn lượng bạc để mua lại công thức nước hoa, cộng thêm những tấm biển hiệu này của ngươi. 1 vạn lượng. Chưa nói đến nước hoa, chỉ riêng câu đối do Trung lão viết này cũng đã không chỉ có giá 1 vạn lượng rồi nhỉ? Đương nhiên là không chỉ có vậy. Tuy nhiên, nhà họ Ân bọn ta ở kinh đô có chút quan hệ. Lão phu có thể giúp ngươi giành được một suất thi nhập học tại thư viện Bạch Lộc. Với tài hoa của Giang công tử, nếu có thể vào thư viện Bạch Lộc học tập, tương lai chắc chắn sẽ đỗ đạt cử nhân. Giang công tử có lẽ chưa biết, thư viện Bạch Lộc này
có địa vị ngang hàng với quốc tử giám. Phàm là người học tại đây đều có thể hóa rồng vượt vũ môn, tiền đồ vô hạn. Thành ý của nhà họ Ân các người, ta nghĩ mình đã cảm nhận được rồi. Nhưng mà nước hoa này hiện tại ta chưa có ý định bán. Mong lượng thứ 15.000 lượng bạc, cộng thêm 2 tòa phủ đệ 4 gian ở kinh đô. Thế nào? Một tòa phủ đệ 4 gian ở kinh đô đã trị giá vạn lượng rồi. Giang công tử nên cân nhắc cho kỹ. Cho dù nước hoa của ngươi có bán chạy đến đâu thì rốt cuộc cũng chỉ ở huyện Vân Dương này. Muốn kiếm vài vạn lượng thì phải kiếm đến bao giờ? Ta nói này, nhà họ Ân các người đúng là chịu chi thật đấy. Kinh doanh có giỏi đến mấy thì cũng chỉ là thương nhân đầy mùi tiền mà thôi. Vào thư viện Bạch Lộc học tập, tương lai bước chân vào quan trường mới có thể thực hiện được hoài bão của bản thân. Nếu kết giao với nhà họ Ân, có thể đảm bảo ngươi công thành danh toại. Nhưng nếu làm điều ác, dù sau lưng có người chống lưng thì cũng chống được bao lâu? Hai cha con các người, người tung kẻ hứng, kẻ đấm người xoa. Sao ta nghe giống như đang đe dọa ta vậy? Giang Hàn, ngươi quả thực có thể làm ra vài bài thơ hay ho, nhưng ta nghe nói Trung Ly đến nay vẫn chưa nhận ngươi làm đồ đệ. Chắc hẳn ông ấy cũng chỉ nhất thời hứng thú với ngươi, hoặc là nể mặt cha ngươi, nên mới viết cho ngươi câu đối này. Nhưng giờ đây ông ấy đã rời đi rồi. 15.000 lượng bạc đủ để ngươi cưới một tiểu thê, nạp thêm vài tiểu thiếp, thậm chí là ăn chơi trác táng, hưởng thụ cả đời rồi. Quan trường vẫn tốt hơn kinh doanh. Người trẻ tuổi đừng nên nóng nảy, đừng để đến khi lỡ mất cơ hội mới ân hận muộn màng. Giang huynh, Lý huynh, không phải huynh đi cùng Trung lão trở về kinh đô rồi sao? Là Trung lão phái ta đến báo cho huynh tin tốt lành kinh thiên động địa đây. Những bài thơ huynh viết đều đã được đưa vào thi tập của triều đình. Huynh không những trở thành người trẻ tuổi nhất, có nhiều tác phẩm được chọn nhất trong lịch sử triều ta, mà hơn thế nữa, thư viện Bạch Lộc và quốc tử giám không chỉ phá lệ thu nhận huynh, mà còn trao tặng phần thưởng là 50.000 lượng bạc. Chỉ cần huynh muốn, bất cứ lúc nào cũng có thể chọn một trong hai thư viện để theo học. Huynh đấy, thật khiến ta và Viên Bân ghen tị quá đi mất. Huynh làm gì vậy? Huynh có ý gì đây? Thông báo tin tức chẳng lẽ không cần thù lao sao? Một chút thành ý, mong huynh đừng chê. Huynh nhét bạc cho ta sao? Ta đường đường là một thi quân, huynh nhét bạc cho ta. Huynh coi ta là hạng người gì vậy? Lý huynh, còn một tin tốt nữa đó. Trung lão ở kinh đô đã công khai tuyên bố nhận huynh làm đồ đệ, hẹn 7 ngày sau, vào ngày lành tháng tốt sẽ tiến kinh, ông ấy sẽ mời rộng rãi danh sĩ thiên hạ đến ủng hộ huynh. Thật sao? Nhị ca, huynh quả thực là làm dạng danh tổ tông rồi. Muội phải về báo ngay cho cha biết, xem ông ấy còn dám coi thường huynh nữa không. Không vội. Giang công tử, nếu như ngài không muốn bàn về vụ làm ăn này, vậy bọn ta xin cáo từ. Tuy nhiên, xin ngài hãy suy nghĩ kỹ, chuyện tiền bạc đều có thể thương lượng. Hai vị không ở lại dùng bữa cơm đạm bạc sao? Không cần khách sáo. Cáo từ. Vậy được thôi, hôm nay ta vui, chúng ta ra ngoài ăn món gì ngon đi. Tiểu Lâu, món ăn tối nay ngon quá đi. Muội còn có thể ăn thêm một chút nữa. Vậy để ta về nấu thêm cho muội bát mì. Tuyệt quá, cảm ơn Tình Yên tỷ tỷ. Cố Tích Nhu, ta muốn nói chuyện với muội. Ta với ngươi chẳng có gì để nói cả. Đợi đã.
Muội biết đó, ta đã làm rất nhiều chuyện có lỗi với ca ca muội, nhưng giờ ta đã hối hận rồi. Ta thậm chí đã hủy cả hôn ước với nhà họ Ân, vì chuyện này mà bị cha đuổi ra khỏi nhà. Nếu ca ca muội thực sự không cần ta nữa, ta thật sự không biết phải làm sao bây giờ. Những lời ngươi nói đều là thật sao? Chắc chắn là thật. Trước đây ta bị Ân Vinh lừa dối. Tình Yên, tha thứ cho ta đi. Hãy đưa ta đi gặp nhị ca của muội. Chuyện này vẫn nên để nhị ca xử lý thì hơn. Đi thôi. Ta còn mang quà cho nhị ca của muội đây. Muội cùng ta đi lấy nhé. Phiền quá, ngươi dẫn đường đi. Lại đây, rót đi. Công tử, rượu này thực sự rất ngon. Ta mới uống 2 chén này thôi mà đã say khướt rồi. Công tử, Tần cô nương, nàng và ta đã hẹn đêm nay phải cùng nhau tâm tình. Công tử, ngài nhận nhầm người rồi. Sai rồi, ta không phải Tần cô nương nào cả. Công tử, ta cũng không phải hạng người tùy tiện đâu. Công tử, không xong rồi. Công tử, công tử, tỉnh lại đi. Dậy đi. Công tử, có chuyện gì mà hoảng hốt thế? Tiểu thư và Tiểu Vân mất tích rồi. Người chắc chứ? Chắc chắn. Tối qua, sau khi ta đưa ngài về, ta cứ thấy không ổn. Đợi 1 canh giờ, ta liền ra ngoài tìm. Trong nhà và giang phủ đều tìm khắp rồi, không thấy ai cả. Tiểu thư và Tiểu Vân không phải hạng người hay chạy lung tung. Liệu có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Chẳng lẽ là nhà họ Ân ra tay? Ngươi cứ ở nhà đợi đi. Nếu có tin tức gì, hãy đến Thúy Vân Huyền tìm ta. Đã đến nước này rồi, sao công tử vẫn bình tĩnh được vậy? Tứ tỷ, đợi Giang Hàn tiến kinh, muội có thể ngày ngày gặp huynh ấy. Tiểu muội, cho dù Giang Hàn có thật sự trở thành đồ đệ của Trung lão, thì bản chất hắn không có tước vị, vẫn không thay đổi. Muội muội ta và Tiểu Vân đều mất tích rồi, ta nghi là nhà họ Ân ra tay. Chắc chắn chứ? Chắc 8-9 phần. Hôm qua Ân Thiên Chu và Ân Liên Hoành đã đến tìm ta, muốn có công thức nước hoa, nhưng ta đã từ chối. Chủ tử, nhận được tin báo, Ân Thiên Chu và Ân Liên Hoành hôm qua đã tiến kinh rồi. Thuộc hạ đoán, chắc là đến chỗ Tam Hoàng tử để báo cáo chuyện nước hoa. Xem ra suy đoán của ngươi trật lất rồi. Giang Hàn, ngươi quả thực có tài, nhưng đấu đá trốn quan trường không đơn giản như ngươi nghĩ đâu. Nhưng nếu không phải nhà họ Ân, thì còn có thể là ai? Ta ở huyện Vân Dương đâu có kẻ thù nào. Ngươi vẫn còn quá non nớt. Theo ta thấy, chuyện giữa ngươi và cửu muội của ta nên dừng lại ở đây thôi. Tứ tỷ, Giang Hàn lần đầu làm việc một mình, khó tránh khỏi sơ suất, không đúng. Chỗ nào không đúng? Nếu Ân Thiên Chu và Ân Liên Hoành đã đi, vậy còn Ân Vinh thì sao? Ngươi nghĩ nhà họ Ân sẽ phái một tên công tử bột đi làm cái việc liều mạng này sao? Biết đâu Ân Vinh bây giờ đã là quân cờ bị vứt bỏ của nhà họ Ân rồi. Công tử, không biết là ai gửi đến, ta vừa ra khỏi cửa, kèo một cái đã cắm trên tường rồi. Giang Hàn, nếu muốn cứu muội muội, thì tối nay mang công thức nước hoa đến đỉnh Tĩnh Vân ngoài thành để đổi. Nếu lỡ giờ, thì cứ chờ mà thu xác cho hai đứa nó đi.
Được lắm, thật to gan. Dám cả gan ngay tại triều ta, thực hiện hành vi bắt cóc phi pháp này. Chỉ dựa vào một bức thư, cũng không thể khẳng định là do nhà họ Ân làm. Vậy Giang Hàn, người có định đi cứu người không? Tứ tỷ, đã đến nước này rồi, sao tỷ còn nói lời mỉa mai như vậy? Tỷ xem, tỷ phái người bao vây địa điểm trong thư đi. Kiều muội, muội và ta tuy là người hoàng thất, nhưng chuyện bất bình trong thiên hạ nhiều vô kể, chẳng lẽ chuyện gì ta và muội cũng quản sao? Giang Hàn muốn làm phu quân của muội, thì những chuyện cửu tử nhất sinh này sẽ xảy ra như cơm bữa. Nếu ngay cả những mối đe dọa nhỏ nhặt này mà cũng không xử lý được, thì lấy tư cách gì bước chân vào cửa hoàng thất? Tứ công chúa nói rất phải. Tại hạ xin thụ giáo. Giang Hàn, huynh đừng hiểu lầm, tứ tỷ sẽ không bỏ mặc huynh đâu. Tứ tỷ, Kiều muội, làm việc không được do dự. Chuyện này ta sẽ không để Vân Miên bị liên lụy vào. Tại hạ cáo từ. Kiều muội, muội và ta là người hoàng thất, tranh đấu triều đình, tranh chính là lợi ích. Nếu chuyện gì cũng cần người giúp đỡ, thì loại phế vật đó giữ lại làm gì? Tiểu nương tử thơm quá. Nếu bán ngươi vào kỹ viện, tiểu gia ngày nào cũng đến chăm sóc ngươi. Ngươi đừng chạm vào ta. Ngươi Đình Tĩnh Vân ngoài thành ồn ào quá, không biết điều. Ngoan ngoãn chút đi. Cố Thích Nhu, chuyện của ngươi với ca ca ta không liên quan đến Tiểu Vân. Ngươi mau thả cô ấy ra. Thả cô ấy ra. Ngươi tưởng ta cũng ngu ngốc như ngươi sao? Cố Thích Nhu, không ngờ ngươi lại có lòng dạ rắn rết đến thế. Tất cả đều là do ca ca ngươi ép buộc. Tất cả những chuyện này đều do Giang Hàn gây ra. Có người đến. Ca, nhị ca. Giang Hàn, ngươi cũng thật có bản lĩnh đấy. Một mình mà cũng dám đến đây. Cẩn thận chút, tên to xác này sức lực lớn lắm. Muội muội, ngươi mà bước thêm một bước nữa thì đừng trách ta đao kiếm vô tình. Ta không nhúc nhích. Ân Vinh, ngươi sợ ai thế? Ta đã đến rồi. Mau thả bọn họ ra. Người minh bạch không nói lời mờ ám. Công thức đâu? Giang Hàn, ngươi vậy mà vì hai người này lại đem công thức quý giá như vậy ra. Ngươi tưởng ta giống ngươi sao? Đã lấy được công thức rồi, còn không mau thả người ra. Tối nay ta không chỉ muốn ngươi giao ra công thức, mà còn muốn ngươi phải trả lại gấp đôi sự sỉ nhục mà ngươi đã dành cho ta tại buổi thi hội hôm đó. Ngươi có biết không, chỉ vì một bài thơ của ngươi mà ta và Ân Vinh đã trở thành trò cười cho cả huyện Vân Dương. Đó đều là do ngươi tự chuốc lấy. Không, tất cả đều là tại ngươi. Ngươi không phải tự cho mình là thanh cao sao? Tối nay ta sẽ bắt ngươi phải quỳ dưới chân ta, bò lại đây như một con chó mà xin lỗi ta. Cố Thích Nhu, ngươi đừng ép ta. Ngươi đã bệnh đến mức vô phương cứu chữa rồi. Ta không quan tâm. Nếu ngươi muốn muội muội mình sống sót thì cứ làm theo lời ta. Giang Hàn, ta cũng không bắt nạt ngươi. Một công thức đổi một mạng người.
Nhưng bọn ta có 2 người. Ngươi có phải nên lấy thêm thứ gì đó ra không? Vậy thì dùng mạng của ta để đổi lấy mạng của muội muội ta. Cầm miệng. Ta có hỏi ngươi sao? Ngươi có tư cách lên tiếng hả? Giang Hàn, ta đếm đến 3. Ngươi mau quỳ xuống. Nếu không quỳ thì tính mạng của cô ta sẽ phụ thuộc vào tâm trạng của ta đấy. Mà tâm trạng của ta hiện giờ không tốt lắm. 3. Ta quỳ. 2. 1. Vu Văn Hóa. Giang Hàn, huynh không sao chứ? Ta không sao. Sao nàng lại đến đây? Đương nhiên là vì Kiều muội sợ ngươi bị thương rồi. Từ công chúa, ban ngày ngươi đang thử thách ta sao? Đương nhiên, tiền tài và sinh tử là thứ dễ lay động lòng người nhất. Nếu ngươi không lấy công thức này ra cứu người, bản cung có vô vàn cách để khiến ngươi phải giao ra. Nhưng ngươi đã đến, chứng tỏ ngươi là kẻ trọng tình trọng nghĩa. Đừng trách ta. Ngươi từ nhỏ đã lớn lên ở cái huyện Vân Dương nhỏ bé này, chưa từng thấy sóng gió gì. Sau này đến kinh đô, sợ rằng ngươi sẽ mất đi chừng mực. Chỉ có như vậy bản cung mới yên tâm giao Kiều muội cho ngươi. Nhị ca, muội không sao chứ? Ta không sao. Nhị ca, lần này đều tại ta tin vào lời đường mật muốn xin lỗi của Cố Tích Nhu. Là ta đã liên lụy đến huynh. Còn bé ngốc, nói gì vậy chứ? Chúng ta là người một nhà. Nếu nói đến chuyện liên lụy thì cũng là ta đã liên lụy đến muội. Giờ không phải không sao rồi sao? Sau này đến kinh đô, tẩu tẩu sẽ bảo vệ muội. Ta xem kẻ nào dám đụng đến một sợi tóc của muội. Lại đây. Ta không cam tâm. Tại sao kẻ thất bại luôn là ta? Ân Vinh, ngươi tuy là công tử nhà họ Ân, nhưng cha và ông nội ngươi đã sớm vứt bỏ ngươi và trốn đến kinh đô rồi. Những chuyện này ngươi đều không biết sao? Ngươi nói bậy. Lời hay khó khuyên kẻ muốn mất mạng. Nếu vẫn chưa nghĩ thông suốt thì vào Đại Lao mà suy nghĩ đi. Áp giải đi. Đi. Chuyện này không liên quan gì đến ta cả. Giang Hàn, ngươi không thể vu oan cho người tốt. Ngươi vừa rồi còn tát Vu Vân một cái đấy. Cô nương đáng yêu như vậy mà cũng nỡ ra tay. Người đâu? Đánh 2 kẻ này, mỗi người 50 trượng. Lôi ra ngoài. Ta nguyền rủa ngươi, vĩnh viễn không được siêu sinh. Ngươi là đồ ngốc hả? Nếu nguyền rủa mà có tác dụng thì cần luật pháp để làm gì? Áp giải đi. Giang Hàn, sau này ngươi định tính thế nào? Nhà họ Ân đã bỏ xe giữ tướng rồi. Ta muốn đến kinh đô, nhổ cỏ phải nhổ tận gốc. Hơn nữa, Vân Miên là công chúa cao quý, lại chọn ta, chắc chắn sẽ gặp phải nhiều lời đàm tiếu. Ta không muốn nàng ấy phải đối mặt với chuyện đó một mình, cho nên ta phải vào cung để gặp nhạc phụ tương lai, cầu hôn. Huynh làm gì vậy? Nhiều người thế này mà. Thế lúc ta nghịch chân nàng, sao không thấy nàng thẹn thùng thế này? Nhiều người như vậy, huynh nói mấy chuyện này làm gì? Đừng đánh ta. Vu Văn Hóa, ta cho huynh nói này. Huynh đừng chạy. Vu Văn Hóa, ngươi tránh ra. Văn Hóa, cứu ta. Ta còn có muội muội. Công tử, ngài tự bảo trọng đi. Vu Văn Hóa, ta cho huynh nói này. Huynh đừng chạy. Đừng có chạy quanh ta.